Alo. Hello, hello. Chưa quẩy kiếc gì à? Đây Vào đây đây chờ đây đây mãi đây. chả thấy server đâu. Đây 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 đây. Tối nay trend ca đầu thôi. Đang có team thì vào. Đang có team. Ngồi chơi để gọi thanh niên Hiếu vào nào. Thanh niên này lề mề lắm. Nó cả mấy ông cà lê đâu hết rồi. Thanh niên Hiếu lợn đâu à? Không đi tìm đảo quá, đi tìm đảo đó anh em. Hôm nay cũng tìm đảo mà. Vãi trưởng thanh niên. Thanh niên không vào à? Bảo chơi trước đi, đang nấu thịt gà, vãi cả đài. Vai đái mẹ, có thịt gà mà đéo rủ anh em qua ăn. Mẹ, gà móng đỏ à? Chắc phải ăn gà móng đỏ rồi. Mẹ, gà Trần Duy Hưng. Không ăn cơm mà ăn vặt vào cơ. Ăn lót dạ đó. Đi ăn cơm không? Ăn gà Trần Duy Hưng rồi ông ạ. Cái mẹ Chờ vào trước đi. chờ cái server lâu mới lên. Ở đây rồi. Ở đây rồi. Đây rồi, có rồi. Mẹ, nó máu còn tí này, nó cố gắng mà đi nhặt nè. Hoa về mà làm đồ. Thấy hoa thấy hết nhặt đi. Nhặt hết mà. Nấm liếc cũng nhặt luôn. Da rắn da rủng nhặt hết. Đá Flint liếc nhặt đi. Nhà chứ làm gì có mấy cái đấy đâu. Mẹ, phải năng nhặt chặt bị chứ. Ông mẹ hoang phí nó vừa thôi. Đấy, nhặt hết. Bảo cầm cái con bốn ông đi theo để không cầm. Ui ơi, cá sấu kìa. Ui xô. Ui ôi cá sấu. Ui ôi cá sấu ăn bướm. Tuổi đèo có gì. Server của ông tôi bị lag ấy. Đấy, nhặt cái ấy về kìa, nhặt cái cây về. Cái gì? Cây berry về ấy. Có cây berry nằm lăn quay đâu đấy. À, đây. Ở đi mẹ thôi, vào là chân chuồng, chân đi nhộng mẹ rồi. Nhặt lại. Ủa tổ sư. Ôi lag lắm. Mấy con khỉ điên này nó nhặt hết đồ của mình. Mic hơi nhỏ à? À, đây đây đây. Xem lại này.
Đéo thì chỉnh về 0 decibel này, ok chưa? Nào ra đây nó phang hết. Đệt cúi xuống nhặt thì mẹ ơi, bằng hút hết điếu thuốc rồi uống hết cốc sờ tinh thì nó mới nhặt xong ạ. Để này chết không gì. Này mạng lag, cái này mạng của ông rồi, không phải mặt server của tôi đâu. Không phải do server đâu. Nếu mà server thì của tôi nó đỏ cơ. Của tôi nó đỏ thì điệp mẹ tối nó ra đông thế. Cả rắn nữa chứ. Ông cân hết từ cái chỗ đấy mà cho rắn với nhện cắn nhau chính chóe được. Rắn nó đéo đang cắn nhau. Mẹ vãi cả rắn nữa mẹ. Thôi thôi kiếp này bỏ. Đéo chơi nhá. Này cả hai bình thường nha anh em. Này cả hai bình thường, 2k bình thường nhá. Tô mấy ông kia nhặt hết cả đồ rồi. Berry Burst này. Rồi chơi với thì vào đi mẹ. Đéo vào để kêu chơi với. Đây, xúc cái này lên. Ok. Lag à? Đệt lag rồi. Lag rồi. Mẹ disconnect rồi. Địt mẹ mạng mấy nay kiểu đéo gì. Chắc mạng nhà ông thật lào. Hồi sáng tôi có đeo khẩu trang và tập thể dục. Lúc nghỉ lấy điện thoại ra lướt thì có người vào tập vừa đeo khẩu trang bị đột tử. Đấy là do người ta không chơi đồ đấy ông ạ. Đúng rồi. Phải cẩn thận nhé. Do bạn không chơi đồ đấy bạn ạ. Đấy. Sau đi tập là phải chơi đồ vào nhá. Chơi đồ đầy đủ vào thì không sao. Chết mẹ. YouTube lại quét cổ suý chơi đồ thì bỏ mẹ. Nhầm, người ta chơi đồ ấy bạn ạ. Người ta chơi đồ á. Mạng méo chán nhỉ. Tối qua không chơi, hôm qua không chơi. Đéo hiểu kiểu gì. Chán thực sự. Từ chơi đồ biện minh cho những thứ không thể và có thể. Ơi đúng rồi. Nó đã thành một cái trend rồi. Nó đã giải quyết được gần hết trong tất cả các trường hợp rồi. Cái gì không lý giải được bằng đạo lý thì mình giải quyết bằng chơi đồ. Ngày xưa thì dùng cái ấy hiểu không? Do ấy. Giờ thì nó rõ ràng hơn được tí, do chơi đồ. Mà anh đẻo là quên chơi đồ. Chắc là mạng của tôi nó quên chơi đồ. Không, có khi là do anh cái anh phát hành mạng, không phải anh phát hành mạng đâu, gọi là gì, cái anh lắp mạng, anh chơi đồ. Rồi vào rồi. Dragonfly này, con rồng ruồi rồng. Thế lại nhặt lại từ đầu à? Đậu xanh. Thế chứng tỏ server ông bị lag rồi. Đéo hiểu.
Tôi có tìm cái server ông chết rồi. Không thấy á. Không thấy à? Chưa thấy, đang tắt đi bật lại. Mẹ game gục. Anh FPT chơi đồ. Đó. Cái đấy đổ thừa do lag thì nó hợp lý hơn. Thì ai thì cũng biết là lag rồi, nhưng mà cái nguyên nhân do lag thôi. Cái nguyên nhân lag thì do đâu chứ? Do anh nhà mạng chơi đồ. Chịu khó nhặt hoa về vậy. Mấy con khỉ điên này. Thỉnh thoảng đứng ra gần gần mặt nước ấy, chọc con khỉ điên cái, xong rồi nó lém cứt vào người ông, cho ông né để cứt rơi xuống nước, thì ông chúng nó không nhặt được nữa, hiểu không? Đi. Chứ để chúng nó nhặt lại nó lém nó ngu người đấy. Đi. Để cái bọn khỉ này mẹ nó nhặt cứt được, nó nhặt lại nó lém cho thì thôi. Ở đây ba vài cái đây này. Đi nhanh lên hẳn luôn. này nào. Phải lìn. Mẹ, muốn đào hết tổ mấy con này lên bây giờ. Dàn PC của anh chơi được GTA không? Nếu được thì cho em xin cấu hình để mua build dần. Chơi được chứ không được. Mềm nữa để đợi GTA nó sale cho mua, tôi chơi online cùng team. Dạo này ở nhà nhiều nên không có tiền, phải đợi sale thôi. Phân đây này, thôi Ôi, mua GTA thì cấu hình thì phải mạnh lắm nhỉ. RAM 8GB là quất được rồi. Cấu hình của tôi ở ngay dưới phần mô tả có đấy. Lăn xuống tí là có gì đâu. Chờ crack có rồi. Crack có lâu rồi. Crack có mấy tỷ năm rồi. Nhưng mà chơi crack thì như là không online được hay sao? Crack thì chỉ chơi offline thôi. Crack thì chỉ chơi offline thôi. Crack thì nói làm gì, chơi online nó mới vui, nó có server đàng hoàng, chơi nó mới hay. Thật, anh em chơi với nhau thôi. Chơi gì dăm ba cái trò offline nữa. Chơi GTA suốt. Kiếm được đảo núi lửa, lấy cây nho về làm farm nấu khỉ. À, làm farm khỉ nấu ốc. Khỉ ăn cho bổ vãi cả đái. Thôi lại lag rồi. Tôi đéo hiểu kiểu gì. Cứ đến cái ngày này nó lại lag mà. Cứ đến cái lúc đấy nó lại bị thế. Thế nào thì đéo là nhỉ? Đấy. Đéo hiểu. Ok, có sao đâu. Quả trời mại đéo sao. Mày anh không chơi đồ rồi. Hay thiếu em. Đéo phải, xem là tắt bớt mấy cái mod thì xem là nó như thế nào. Anh em mà muốn chơi lâu lâu thì bây giờ cứ chơi main Z. Rồi là RAM 16GB. Chip thì i7 được. Thế thôi, thế là hầu như card thì cứ 060 là hầu như là chơi được hết game bây giờ. Để update lại cái mod này, có khi nào nó do lỗi mod không? Còn mua cái main Z xịn xịn tí thì mai sau thích nhảy đời lên i9 thì chơi i9. Do server Clay chưa chơi đồ đấy. Nhưng mà cứ đến cái ngày đấy thì nó lại bị nhá, chả hiểu kiểu gì mà. Hay là ngày đấy nó bị ấy rồi. Thôi để tôi update lại. Update lại cái xem. mod. Update lại mod xem. Có khi Bỏ là bớt để mod đi cho đỡ giật. thì bỏ hết rồi, bỏ hết mấy cái không cần thiết đi rồi. Mấy cái đánh hiện máu tôi thì đéo cần đâu. Bỏ đi được. Không, cái đấy để hiện lên cho nó. Thấy máu của con quái là được rồi, đánh thì nó sắp chết thì là hết chứ cái gì đâu. Đánh hiện máu lên nó lag rồi.
Mẹ nhớ hôm qua thì mẹ cười đau hết cả bụng. Vào mẹ 3 thằng đập túi bụi. Đúng kiểu đánh chó hội đồng. Hôm qua còn đoạn đéo hiểu sao mình lấp sau hòn đá rồi mà nó vẫn kéo được mình, chui mẹ Bị vào lời hòn nguyền đá. rồi, lấy nhạc Stranded lắp vào game khác lên thế. Nhạc này đâu phải nhạc Stranded đâu. Nhạc này nhạc của YouTube mà. Không phải nhạc Stranded đâu. Này nó bị ngáo gì rồi. Ở đây có cây gua đây này. Tôi có tạo cây thì không biết là có cây không. Bên xong rồi đây. Resume War này. Continue. Bị con ma bên rồi. Hôm qua đông sau này có anh với ông kia vậy. Tôi đã vào được game đâu. Tí có thanh niên béo TV nó vào nữa. Đéo hiểu sao đặt cái tên YouTube rồi béo TV. Nè, cay thật. Mẹ hôm qua đông anh em vào mẹ nếu biết ăn nấu ăn đéo xuể. Đông anh em vào mẹ miệng ăn nhiều, nhà đông con. Mình chỉ cần ở nhà phát là mẹ cả nhà đói dai họng rồi. May mà có cái ông kia là ông Cudi à? Cái con đấy Cudi à? Ông ấy có cái rìu mẹ chặt nhanh vãi leo. Đấy cho trồng cho một vườn dừa thì mẹ không chết đói. Dâu riếc cái đéo kim nở khổ. Đi xét em đang chơi farm. Vào đấy cũng chơi được farm mà. Chơi farm là chơi gì? Farm together. Farm together á? Không biết luôn. Cái trò đấy biết không? giống như này à? Không, nó là nông trại mà. À, tức là chơi nông trại thì... Nông trại thôi. Nhặt tới ít điều thối rồi. Đừng mong tí nó đừng có... Nó cứ đến tầm chiều này là bắt đầu nó bị dista này, đéo hiểu kiểu gì ạ. Đấy, tầm chiều ông nhặt xong ông lên thuyền ông phắn đi, ông đừng đứng đây nữa. Để tôi phắn về thử luôn đi. Đấy, nhặt mấy cái đồ thối với cả hoa hết một lúc xong rồi là phắn luôn đi. Đừng có la cà quán xá nữa. Có cần che chủng gì nữa không? Thôi nhá. Có chứ. Ơi, có nhặt được cái tre là thì nhặt thôi chứ còn không thì phắn về đi. Xúc về, nhưng mà xúc về. Xúc về đi, xúc về được. Hôm qua đấy biết ông nào cầm mẽ hết tre của tôi rồi. Bây giờ đã biết làm nào. À, tôi phát hiện ra mẹ ông kia thủ dâm rất lắm dừa. Đưa dừa đây. Cái streamer phủ ấy, các nhà ăn vặt sinh tồn qua ngày. Nấu cơm rồi, tí nữa ăn. Tưởng nấu từ chiều rồi. Ai đâu chứ mẹ vãi cả cứt. Thì nấu đấy, nấu lúc nghỉ đấy thôi. Con này cấm nhặt của bố mày. Nhưng mà chưa ăn. Nấu ăn nó thành mẹ máy rồi. Đi về. Cho nào chết biến thành ma đi scout map cho nhanh. Nhưng mà nó không mở hẳn ra. Mà con ma đi chậm lắm.
Mình mở ra đến đâu thì mình ấy đồ đến đấy vậy, nhặt đồ đến đấy. Là đéo cần nghi ngờ, nếu mà đến tầm này mà nó còn bị diss nữa thì đéo cần nghi ngờ nữa, tí phải ra verify lại game này. Bây giờ não tụt khổ vãi cứt. Tôi để giống để trồng đấy, chưa kịp trồng vãi cả trồng CK lại hồn. Đấy, ông vào đây tôi giả. Tôi vừa chế biến hết mấy cái 4 Này lít không hết rồi. ARK à? ARK có anh em chưa ấy, bận không chơi được. À có vẻ mượt rồi, có vẻ chắc là đứng ở đảo đấy nó ngáo đấy. Đứng đảo đấy nhiều cần. Chắc là đứng ở đảo đấy nó ngáo. Ok. Ngon rồi, qua được cái chỗ đấy rồi. Đi về thôi. Đây, tôi giả ông kia mấy quả dừa, không thì quân vào. Bật map lên giống map Oni nhỉ. Nhìn vẽ xiên vẽ vẹo. Cùng một nhà phát hành mà. Cái hồi tôi mới chơi con này mẹ cảm giác sướng. Vào mặc dù crack thôi nhưng mà được chơi thấy thích vãi cả cứt. Tìm thấy 2 đảo hồi sinh rồi. Tìm thấy hai chỗ hồi sinh rồi. Tí vào anh em phải đi chặt Tìm đảo núi lửa. Thì ping lên đấy. Rồi lấy thuyền đi tới. Đảo núi lửa là chỗ nào? Là cái núi lửa này hả? Ở đây tôi bảo này, tôi có cách là farm thịt chim ý, nhiều vô số kể luôn không ạ? Đó là anh em mình sẽ trồng cây xương rồng. Xương rồng ở đâu? Em ăn ỉa ra, lấy ở trong đảo núi lửa. À. Có mà ăn ỉa ra luôn đấy. Nhặt Nhưng đồ mà thôi. ông phải tí ông phải đi bắt cho tôi thật nhiều sứa sống để làm cái súng ấy. Tôi nhớ tôi vứt có một cái ở nhà rồi mà nhỉ. Tôi bắn chim hết rồi. Mẹ. Mẹ không chả biết tôi lúc đấy mẹ đói chết khát đến lời rồi, đéo lấy nhanh. Nếu lấy mà dùng nhanh thì mà toi. Tất cả chỉ là biện minh, nhưng mà muốn mốc được con đấy thì lại phải cần cái lưới mới mốc được. Phải chặt tre nhiều vào. Đây bác phải 6 cây tre này. 6 cây tre như 60 cây tre. 6 cây tre. Đầy game hay nhưng mà không có thời gian chơi. Mẹ thiếu gì. Game thì không thiếu đâu nhưng mà có thời gian chơi hay không thôi. Này về tôi chế nhiều meatball phết rồi đấy. Anh em có hồ ăn. Đớp nốt miếng cuối cùng này. Về đớp miếng kia. Tầm này chắc được 2 kim tiêm rồi. Để cái này nó thối đi. Mẹ. Ông cứ cầm trong người ấy, không ông nào lại vào mẹ. Lại làm vòng thật. hoa. Lại làm vẽ vòng hoa. Thần kinh ra. Cây đó cây nho không phải xương rồng. Cây đó làm farm khỉ. Cây nào? Cái xương rồng chứ nhỉ? Thế ở đôn tép này không có cây xương rồng à? Tôi cháu biết cây xương rồng là cây gì không ạ? Ở trong núi lửa ấy nó có một cây xương rồng. Ngày trước tôi chơi là có một cây xương rồng với cả một cây gọi là cái cây đéo gì nhỉ? Cây xương rồng với cả cây cà phê. Vãi đái vậy. Cái cà phê là giúp tăng tốc độ chạy. Còn cây xương rồng Hello, là mình cứ đến gần là nó bắn gai đấy. Sói đến hỏi thăm chuột để vãi cả cứt. Mẹ đang xây cái gì đây? Này, che đây. Trồng đi. Đây này, xây cái này chứ còn xây cái gì. Không đến cái mùa này này, tí nữa nó ngập hết mà, tí nữa mưa to lòi mắt ra nó ngập hết. Cũng được. Đấy, ông ở nhà ông đi chặt phụ tôi cái đi. Chặt phụ tôi che đi. Không là tí nó bung đấy. Tí nó mưa nó ướt hết tất cả các cái
cái máy của mình ấy không xây được, không không nấu ăn, không gì hết được. Vãi đái vậy. Đéo rồi thì chế trích đồ đã đéo. Thì ông chế cái gì ông chế, nhưng mà phải cái kia cho tôi. Chơi game về mảng sinh tồn đi tạo phong cách riêng, như đừng như rẽo. Thì tôi trước giờ thì vẫn sinh tồn, chứ có cái game nào là không sinh tồn đâu. Này vứt ông một cái xẻng vàng này. Không có xẻng vàng kia. Có rồi. Anh em tìm trên kênh tôi toàn sinh tồn không à. Mà tôi cũng có chơi được game khác kéo đâu. Anh em xem tôi chơi Rồi có 3 cái thôi. đâu rồi kìa, cái đống thịt cái đống thối đâu rồi nhỉ? Đống thối là trước ném đâu rồi nhỉ? Ở trong hòm đấy. Mất rồi, không thấy rồi. À, cứt này ông ơi, cho ông cục cứt này. Thì trồng cái lên. Hello. Nó gần kẹt. Lại game chị dậu. Thế có chết tôi không nữa mẹ. Cả cứt game chị dậu. Anh em đi giờ chịu khó nhặt hoa về làm ấy nhá. Làm rốt nhá. Đi nhặt cái hoa nào thì thấy thì nhặt hết về. Không được vớ vẩn đâu, cái này không làm cửa để vào mẹ. 4 bức làm 4 cái cửa chứ. Đi chặt tre đi ông ơi. Không có ông nào chặt tre thì chết đói mẹ hết. Thì cho thanh niên kia vào chặt chê. Có mốt nào về oxygen nào hay không ơi đấy, anh em chat mốt này. Này lại có ấy rồi. Sói lại đến rồi. Sói đeo tầm này, sói tầm này chặt phá hết. Đó chế ra con giáo. Giáo hết mẹ vàng rồi. Đấy, em còn 2 cục đây. Chế nốt cho mày. Đấy, anh em có thống nhất là ở đây kia. Có gì đây rồi. ok, có cả cái băng hay sao này? Ôi cả tôi. Mở thằng Idan của LH. Hello các anh. Giờ chạy. Hello em. Chạy. Đéo mẹ đông thế. Đùa bố à? Ai ôi được. Chào lơ nhá. Anh mày chơi đánh tranh miếng ăn con lợn này. Rồi. Rất tốt đấy, đuổi theo. Ai ôi đông quá, chia đôi ra. Đéo đi. Tao có cái đéo đâu mà cái đuổi. À đây rồi, thanh liên đấy đây rồi. Thanh liên trồng dừa đây rồi. Nè, đuổi cái đéo gì rồi. Có cái đéo gì mà đuổi thì... Ô tiền sử. Chuột này, chuột đầu têu, cứ đuổi chuột đây. Tôi không làm gì hết nha. Đây này, đi cò này, nó bắt đầu nó mưa, nó ngập rồi. Ăn lìn rồi. Chuột ơi, còn một con ở nhà này, xuống giết nó đi. Đang giết ba con đang đuổi đây mẹ. Rủ mấy chị em vào chơi cùng khéo lại được gạ chịt. What the fuck. Hello. Gì đấy, ai đấy? Nhện đấy. Nhện đây, nhện vào rồi đây này. Rồi. Cái gì mà nói bậy thế kia. Ông làm nhà khỉ đặt cây cho cà phê kế bên rồi bao tường lại, nhớ chừa lỗ chui nhỏ để chui vào, rồi xây máy bắn tuyết chờ bọn khỉ ra và đập. Đọc xong rồi đéo hiểu gì hết. Ôi rồi ôi, ông đi dịch ra ông ơi. Ôi thì phải đeo ấy được rồi. À đây may quá, cái này nó lại nhỏ lại thôi, nó lại mất đấy rồi. À thế thiếu cái gì rồi để tôi đi ấy, ông thằng thiếu đi chặt ấy đi chặt tre đi, chặt nhanh thì chặt đi. Đi chặt tre đi, không tí nữa nó ngập hết. Là tôi là đúng là ăn lên đấy.
Vừa với cô coi livestream thấy ông chuột chạy vòng vòng. Mẹ. Sói đuổi mẹ. Khổ đéo chịu được đấy. Còn hai cục vàng này làm giáo nốt không? Hỏi ý kiến đây này. Làm giáo nhá. Đây làm giáo. Đưa tôi. Đừng. Đây. Đấy, để tôi làm cái chặt tre mẹ không làm Đi. rèn. Chặt chẽ làm bằng Flint đầy đây mẹ, ra sang thế. Mẹ, đồ đánh nhau thì đâu có. Khổ. Đồ đánh nhau dùng flint được rồi. Tích vàng lại để xây chuồng chim. Bây giờ lấy đâu ra chỗ để lấy vàng nữa? Bây giờ ông phải đi tìm cái con lợn ấy, cái con còn không phải con lợn mà là con Bạch tuộc à? Còn mỗi chỗ này là mình chưa ấy này. Mỗi chỗ này là mình chưa ra. Đi chặt gỗ nào, đi chặt tre nào. Chặt tre. con lợn đấy. Hôm nay đi làm mà không chơi cùng team. Thì thôi thì xem vậy. Xin cục Cô nhận 3 này. xin cái thịt trứng này nhá. Đốt cái bếp lên. Ui sắp khuya rồi. Chết rồi, sắp tối. Bên nhà. Ướt quá. Cái mẹ đứng đây cháu vào. Đi vòng được kia. Đằng kia có cái gì sáng sáng đây kìa. Cho đi ngủ, ngày mai còn đi làm. Ok, bye bye anh em. Cây cà phê luôn nóng nên máy bắn tuyết sẽ bắn vào. Đu. Cái gì đấy? Con nó cắn ông kìa. Cái gì nó sáng đi. Đâu biết. Nó chả có cái gì cả. Không có củi thì nhét vào ấy đi. Đây củi đây. Để cùng đi dừa này. Sao đấy cái gì sáng. Đi mẹ, hai con nó đuổi. Trong này thì chật đéo chạy được. Mà đánh phụ một con đi. Đây đang chọn vũ khí là đánh phụ đây. Nhưng mà đéo Ai được. rồi mẹ. Tôi đánh nó tôi đéo chạy được cơ. Tôi bị lag mà. Đây tôi đánh rồi. Đâu tôi đi cái dao. Đây giáo đây, cho ông cái giáo độc này. Ấy, chiến đấu đấy. Ôi đi vẽ chết rồi, tôi vừa phang phải nó rồi. Nó đang đuổi tôi. Để nó cắn tôi. Nó có yếu rồi mà, còn nó mấy chục máu thôi. Chạy nhanh. Một phát nữa này, một phát nữa. Mày Em cắn đánh tao vào. này, cắn tao này. Đây không kiếm được đấy nhỉ. Giảm mấy quá, giảm tinh thần quá. Ủa sao không Sao sao tham nhện một lúc nó lại đầy tinh thần mà đi ngủ đấy, đi ngủ cho nó tăng tinh thần. Hoa đây để đây để nó thối nhá, thôi mình cầm thì nhanh đéo chơi. nó nhện dưới nhiều lắm anh. Mình đứng gần nhện là bị tụt não, farm nhện này cũng như không thôi. Ui mẹ nó chạy hết. Đứng gần nó là bị tụt não mà. Ui mẹ chạy Để hết. em lắp mấy anh đưa đây cất bamboo đã. Ui mẹ nó đuổi mình quá ơi. Thắng rồi. Đi thôi. Thắng rồi. Nên một tận dụng với con trung ruồi không? Chung ruồi nào? Con trung ruồi trong đôi sơ tết. Hình như là không có, mắt mày không có. Có ai ăn sushi không? Đánh hộ tôi đánh mày. Đuổi tôi. Con nào? Ôi. Đâu ở đánh rồi. Anh chuột đấy xong xuống đây nào phát hiện cho em nè. Ở đây là tạnh rồi. Anh chuột ơi, Cái gì? xong xuống đây farm nhện này. Nhện 3 này, tôi nhện 3 này. Đi mẹ đéo đập được rồi. Mùa mặt nồi này nó cứ mưa suốt thôi không ạ? Nắng nó cũng mưa mùa xuân mà. mà tối nó cũng mưa. Đấy, Hiếu nó trồng cây gây rừng đây này. Trồng xa bây tí, không lúc nó cháy phát thì đi luôn cả bây. Cái này được rồi bạn ạ. Trồng nó vòng vòng ra ngoài một tí. Anh vô anh đánh thôi, em chạy ngang cái bẫy rồi là được rồi. Thằng này là ok ở đây. Muốn nhiều thì để tôi đập, tôi đứng trong cái màng nhện này tôi đập phát ra. Không, đừng đập. Nhện chiến binh ra. Ra nhện chiến binh đánh nó mới sướng, nó mới hồi được nhiều máu. Đấy. Con độc đấy, con đấy con độc đấy. Quá. Cái côn quá. Đéo đùa đâu, chạy đây.
Vào chọc chó xong chạy à? Ở đấy để quay lại. Thì đéo ai biết ở đông quá. Đọc hết comment trên của tôi đi ông hiểu cách hoạt động của máy farm khỉ, đứng gần khỉ không bị tụt não. Thì bao giờ gặp được cái cây cà phê đã thì anh nói thì tôi mới nhớ được. Cái này quên mẹ hết. Nói trước quên sau, nhà thì bao việc nên phải lo đây này. Anh cứ đánh mấy con nhện đi để hồi máu. Cơm áo gạo tiền bao nhiêu việc nhớ thế nào được hết. Anh cứ đánh mấy con nhện để hồi tinh thần đi đã. Em đặt bẫy. Kiểu mẹ đứng gần mấy con nhện này còn tụt tinh thần ghê hơn là được đánh nó được hồi. đeo cây dừa đang có quả cái gì à? Rồi để dụ nhện chiến binh ra. Ê, rồi. Một con. À được. Ok, xong Tập một luôn. con rồi. Đừng bảo lại lag nhá. Tối nay anh em ngủ ở đây luôn. Làm cái trại đấy được. Gì farm nhện nghề tôi mẹ. Tôi đéo đông đi. Này thì nghề đây. Để vào nó gõ cho lại giống hôm qua ấy. Cần hết. Sợ gì. Ô, mấy ông này chặt xong rồi đợi nó mọc à? Không xúc nốt đi. Đợi nó mọc cũng được. Đéo. Nó vẫn mọc lại mà. Hơi lâu tí thôi. Anh cho cái xẻng vàng này. Mấy con nhện chiến binh em chặn được á. Ê, anh em cần cái xẻng vàng này đi. Ấy, nhện Ok. chiến binh của chúng tôi. Sợ đéo mấy con nhện chiến binh. Gõ hết ra đi. Hết rồi hết, anh vô anh đánh là nhện chiến binh nó ra thôi, còn mỗi nhện chiến binh à. Đây, còn con này đập phát một đống nhện chiến binh nó ra. Có phân cái cây của lau Nhện thường mà, còn nhện thường không mà. Đợi tí thì tao làm cái rốt ấy. Đi nhặt tí tao đi ra nhặt thêm đồ thối về. Ok, kiểu bây giờ thôi. Ok. Đủ. Ủa? What the fuck? Nó lag cái mà. Không, vậy mất máu. Bị dính độc luôn rồi. Thôi xong. Tôi đọc về nhà làm. Nhà con Venom mà. Nhà đầy. Nhà đầy Venom. Không sợ độc đâu, độc đầy. Chạy ra biển để nhặt ít tảo biển về đã. Lấy độc rồi trị độc. Thôi gãy mẹ nó cái giáo rồi. Đây, giáo đây. Ok. Giáo này cùi quá. Ai ủi. Mày quá cắn không bị độc. Chết mẹ đấy. Nhặt đi, để cho trồng cái mới. Nào, ra đây, tiếp. Này đéo hiểu mùa đông sống kiểu gì nhá. Mùa đông là mùa bão đấy còn gì nữa. Nhưng mùa hè thì tôi Thôi rút anh ơi, rút. Mùa hè lo gì. mùa hè cái này là có thiên thạch rơi nhá. Đứng ở nhà là mẹ nó rơi tung tóe hết cả ra đấy. Sợ gì mẹ. Núi lửa nó phun lên gọi là gì nhỉ? Vãi đái vậy. Muốn núi lửa phun á. Cái núi lửa nó phun ấy, thiên thạch chơi rụng xuống kiểu là mưa sao băng ấy đẹp lắm, anh em đứng ở dưới nhìn bay tắt hoang. Chậu tít lên ướt. Bánh mì Thanh Long. Tôi không ăn được đồ Thanh Long. Chuột nó ăn kiêng, nó chỉ ăn thịt thôi. Tôi chỉ ăn mặn thôi. Không ăn chay nhá. Đại sư thích ăn mặn. Mùa xuân kiếm hạt giống cây Thanh Long này làm bánh. Ở nhà có mà, ở nhà có một hạt đúng không? Có một quả thanh long. Thế thì không làm cái tổ chim mà lần trước để ấy, không làm tổ chim à? Thế đổi tôi đi kiếm thêm đồ về vậy. Không thu hoạch hết đi để dư về đã, tinh thần thấp quá. Ôi, mẹ đau mẹ lên Rồi ok. Trồng đẹp phết đây, nhìn hàng dừa ok nhỉ.
Về lấy đồ ăn cái để đi. Chắc bếp lên. Có cái gì mà 80 gỗ này. Tôi vừa nhét vào người ông 80 gỗ đây ông bật. Tôi lấy chục cục thôi. À thôi ông vứt ra đây để tôi còn chế cái lát sàn đấy. Thì đấy, Vứt ra. tôi chỉ lấy 10 cục thôi, 10 cục thôi. Vứt ra để tôi còn chế cái lát sàn. Có ông nào cái búa đấy không? Dừa cản bão, Em, nhưng mà qua mùa bão rồi. sao tinh thần em thấp chưa đó? Thấp thì Ờ, củi. tại chưa chơi đồ đấy. Đâu cái này cũng được này. Nấu em cái gì đấy em ăn. Ê mấy cánh tay. Thôi. Nè. Để không có cái gì để nấu à? À này. Ngày xưa mình cứ tưởng cái cánh tay là cái gì cơ, mẹ đéo dám ra đủn cơ. Cho ông làm nấu cả ra thịt quái này. Đâu? Thịt quái này ông chuột ăn được này. Ông Chuột ăn đi cho đỡ phí. vãi cả ông chuột ăn đi, đưa cho ông kia ăn. Ông kia ông ăn thịt quái được. À thế à? Thế đi nhét ăn thịt quái đi. Đây ở góc đằng này. Bao giờ thì tên tròn, Đâu, ở đây. bao giờ tên tròn. Đang bị làm sao? Bị thấp ấy à? Đúng rồi, quái em ăn được. Con đấy là quái mà, con đấy ăn được thịt quái mà. Thịt quái ăn sống được mà. Con đấy lúc đầu nó vào nó cho mấy cục thịt quái mà. Đấy nhá. Đúng không? Con đấy lúc đầu nó vào nó chả cho mấy cục thịt quái mà. Đúng rồi. Con đấy ăn được thịt quái mà. Con đấy mẹ con nó lại đơn giản rồi. Anh em có cái búa gần đây đâu chứ? nấu thịt quái mà ăn. Đầy thịt quái. Để em đi pha bamboo. Đi. Đây là làm cái gì để ấy đọc cho em còn có 14 máu à? 14 máu à? Để xem có con sứa là không? Còn 2 con sứa trong tủ này. Đấy, đắp đi. Ở đây nấu cho cái món này đảm bảo là được 60 máu, lên 60 máu. Ông đọc. Ai có cổ á? Thì cho nó hồi máu sẵn đi đã, tạm đi đã. Thì cái cổ á. Có gì? Đây này, có đây này. Đấy, có đây. Venom này. Ok, thích đi nha. Lấy Venom đi. Còn san hô không ta nhỉ? Còn san hô mà. Nhất nhà còn san hô mà. À đây này. À đi lấy tảo, trong nhà còn tảo. Thế thì đủ rồi. Này. Đây đồ chữa độc này. Đây em ra làm. À đây chế đi mà mở công thức này. Mỗi người chế một lần đi mà mở công thức. Đây này. Đấy. Đây nữa này, lấy ra cái máy mà chế. Trong cái task survival ấy. Ok. Tự chế mà mở công thức để lần sau còn đi xa mình còn chế được. Em chế sẵn vài cái rồi nha. Cũng được. Còn à đây berry đây rồi. Thiếu ấy à, thiếu cái Tảo. Kéo ra thì bây giờ tôi ra trứng rồi. Ôi trứng đồ không ạ? Trứng về tôi làm trứng thịt, trứng rán thịt được. Ngon đấy. Phá cái cục này á. cà phê ra đảo núi lửa. Nói gì về con số 6666 người đăng ký đi. Thì anh em chúc mừng tôi đi. Nhưng mà Con anh em số vẫn của quỷ sa tăng đấy. Đừng chúc mừng. hơi đen nhỉ, hơi đen. Nhưng mà tự nhiên vào thấy nó đẹp thì YouTuber nổi tiếng làm mà chả phải qua con số này. Nhưng mà người ta không có dừng. đâu điên à, thực ra là không phải là 6660 đâu mà nó lẻ mà, nhưng mà chẳng qua là cái OBS nó chỉ tính cái số chẵn thôi. Nhưng thực tế là bây giờ là 6660 mấy rồi ấy. Anh em ơi rắn đuổi nhiều quá. 6662 rồi. Bảo ta phan rắn kìa, bảo kìa. Đâu rắn đâu. Hết thảo rồi, đừng có tham rau nhiều anh, kệ chạy đi. Mam để lấy thịt với cả da đi. Rồi ôi anh em rắn là nguyên liệu quý lắm ấy. Rồi chế cả buồng nữa, buồng da rắn chạy nhanh hơn là buồng bình thường mà. Anh ơi mấy cái tảo biển thì lấy bằng cái gì ạ? Cứ ra nhà tôi. Bằng thuyền. Ra thuyền lên thuyền nhà tôi. Này báo ơi. Ơi. Có thể mẹ phạt vã chết mẹ đi sợ gì? Không, ta đang chặt cây.
Mẹ mày có con diều không hỏng đéo vã. Ủa có đang mưa Mẹ không có vậy? con diều vậy. Diều bố đời thì đéo vã thì mày- mình cứ gọi mấy thằng dùng giáo vớ vẩn ra đập. Đéo hiểu. Anh chuột có đang mưa không vậy? Sao tự nhiên nước của em bị lên à? Nước gì? Qua vũng nước à? Đi qua vũng nước. Hay là tại em cầm em đi cái thuyền lởm? À đây cho Hiếu cái này này. Thuyền nó còn bao nhiêu phần trăm? Cẩn thận đi ra đến giữa biển là nó tèo đấy. 11%. Ôi rồi chạy về đi dưới 50% là nó tèo đấy. Cho chị lấy đồ máu của ấy, hết mẹ máu. Đây này. Đây máu đây này. Này, đây này, cho cái ré này. Ré này mà muốn hồi được nhiều thì lấy thêm cho về mà làm. Đây này ở nhà có Đốt cái gì đấy cho nó thành cho xong rồi làm cái hồi máu được nhiều hơn. Chứ ăn như thế thì không được nhiều lắm. Ở nhà còn cỏ không? Để em đi cắt cỏ. Có hết rồi. Ở đây tôi còn 18 này. Thôi để tôi cầm theo có gì tôi phòng. Ông nào cái búa ông vứt cho tôi nào. Cái này ở bên ngoài bay có à? Cái này vứt góc nhà cái. Nào biết lúc ấy thấy chứ bây giờ đi quanh đây này. À đây. Chẳng thể chơi Oli gì. Buồn. Oli vừa hôm kia chơi xong thấy. Vừa hôm kia chơi xong. Cái thuyền đâu rồi nha. Đây trên này. Oni vừa thôi, nghiện là không tốt. Đúng rồi, Oli vừa thôi. Phải lâu chơi hôm nó mới vui. Có đồ thối rồi. Chơi nhiều quá người ta thành bảo mình tự kỷ mẹ. Cái này không nhặt à? Để là tôi rồi. Đồ ăn hồi máu đâu rồi? Đấy ở trong hòm ấy, cái gì nhỉ? Cái thạch nhện đấy. Cái ré nhện này. Đây này có cho đây này, có một cho này mà chế này. Ông vào nhặt cái một cho đi, chế thành cái ấy này. Đốt Sao chỗ này lại không Anh chuột ai nấu hộ em mấy cái món thịt quay vặt đi, nấu thịt quay vặt cho em ăn. Đói quá. hình như là cho cây vào được mà đúng không? Cho 2 cây miễn 2 thịt quái vật nó xem nào. Đâu ta? Đâu được món đấy à? Thế đéo nào tôi lại không lát sàn được nhỉ? What the fuck? Ông Mạnh nấu thử cái ấy thế nào. Thử cho 2 thịt quái vật 2 cây vào xem nào. Kia chạy đi. Tại sao nó chạy vào đây nhỉ? Nó bởi vì cái cu tao à? Chém đi. Vàng này. Okay. Ôi mẹ xây cái này nhiều quá bây giờ tôi không lót sàn được xuống rồi. Ở kia tối rồi ông ơi. Ôi tôi bỏ mẹ tôi rồi. Nhà không gì mà gỗ. Đấy, đéo hiểu sao bây giờ lại không lót sàn này dàn nó đến đây này. Dàn nó đến kia. Đây, đợi tí để tôi nấu cái món bây giờ cho ông kia ăn. Ăn thịt quái hả? Hai thịt quái mới này. Ăn xem là hồi được bao nhiêu no. Mất dậy. Để tôi ra ngoài tôi đuổi. Đứng ở đấy đi. Đuổi ra ngoài. Đấy, rồi ok. Đây có thịt quái kia ăn đi, khổ chết. Còn 17 máu à? Thế như thịt quái lâu dễ bỏ mẹ nó cứ vứt loạn trình đầu lên đâu này, cho nhiều thịt quái vào. Cho 2 thịt quái vào, 2 thịt quái với lại cho 2 cây vào xem được không? Ôi, sao tinh thần thấp mà ta? Tôi nấu thử nào. Tinh thần giảm liên tục luôn á, nó không tăng lên đủ luôn á. À đéo được, 2 cây nó không được. Nó không ngủ à? Ôi bị cái con gì nó đuổi kìa. Chế đồ hồi máu. Rồi. Để chia bài. Hay tôi phá mẹ cái này đi nhỉ? Cái cột thu lôi này nhỉ? Sao đây? Đưa đây tôi trồng cho. Đưa đây tôi Đây, có. chuột đây ông có lát được sàn không? Đưa đây. Đây ông có lát được sàn không? Lát sàn đốt đi. Đéo hiểu sao nó không cho lát. Ông đã xúc cái này ở giữa đéo đâu, đưa cái dĩa đây. À phải có cái dĩa hả? Cái dĩa ông xúc. Thì giao chim. À đúng rồi. Ông phải xúc lên nhưng ông đã xúc đéo đâu mà do nót được. Biết rồi. Lại đú rồi. Đâu không chơi đúng bé rồi. Rồi ok đây. Nước. Anh em đi. Ướt là cũng tinh thần giảm mà. Xử lý cho. Không ướt luôn. Đèo hết. Này có K2 không thì vẫn chơi bình thường.
Nãy Qua đi cả hai chơi cái trò gì đấy. qua không chứ không cái hai. Đâu rồi, cái thuyền đâu rồi? Hãy đi ấy cái. Đi kiếm đồ. Ở đây xem là bao giờ thì đến mùa hè, còn mấy hôm nữa. 13 ngày nữa. Anh em chịu khó đi nhặt ít đấy đi, chặt ít đi chặt ít măng trúc đi, tre trùng đi. Đây để đi lấy thêm ấy về nhá, lấy thêm tre về nhá. Nhà đồ lấy ăn là thêm ok đúng không? Ây má, Ủa sao ông kia teo rồi? bị con kia cắn. Con gì cắn? Con linh hồn. Hai vãi trưởng. Đấy là quái vật ảo giác à? Tinh thần nó bị giảm liên tục, cái quái vật nó cắn được mà. Mẹ Nóng kìa, vãi cả đái ạ. Nóng. Chết xong nó mới hết giảm. Ông quê ở đâu vậy? Tôi ở Thái Nguyên. Quê của làng chè đấy, anh em biết không? Trà Thái Nguyên đấy. Quê em ở vùng quê của thịt chó. Cái gì? What the fuck? Nam Định. Thịt nè. Đã cả vùng quê của thịt chó. anh đi thịt chó. Em thì lại không ăn thịt chó. Mình không thích ăn thịt chó. Mình chỉ có thì ăn thôi chứ còn không thích. Nuôi chó tự nhiên mà ăn thịt chó thì hơi kỳ. Thích ăn thôi, không thích thịt mà cũng không thích gì nữa. Đã đi. Rồi, mẹ giờ thành nghệ nhân lướt sóng mẹ này. Ok, bắt đầu có ong rồi đó, có ong có bướm rồi. Rồi ok anh em ơi, ông chuột đâu, kiếm đâu tôi cái ô nhá. Ô thì làm lấy. Ô tôi chế mẹ bộ ra bộ quần áo bằng da rắn cho nó ngầu. Gần đấy. Đâu nhỉ? Đang đi farm tre đây. Tôi mở lốt cái góc map này ra xem là có ấy không để lấy vàng. Huấn luyện viên lướt sóng chuyên nghiệp. Mẹ. Bố đời lắm, mẹ bò đòi lắm. Bây giờ muốn hết rắn thì cũng đơn giản thôi, anh em chặt mất cái tổ nó đi là được mà. Đâu tổ nào đâu. Bây giờ nhá, cái cây, cái anh em nhìn mấy cái bụi bụi cỏ hách cái này. Bụi gọi là bụi gì nhỉ? Ôi, có biết luôn không? Bụi cỏ khô á. Cái bụi ở trong rừng Là ấy. cái bụi rễ cây ấy. Anh em đến gần mà nó rung lên ấy thì là tổ rắn ở đấy. Tối rắn nó sẽ ra từ đấy. Thì anh em chặt đi là xong. Em đốt đi nhầm, đốt đi là xong. Thì không bao giờ rắn nó ra nữa. Để rắn ra nó cho nó vui cửa vui nhà, chứ sống thế thì hàng xóm đâu ra. Với cái tình trạng ăn nhiều thế này thì cứ để rắn để còn anh em còn farm thịt chứ. Vậy thì quay cái chỗ lại. Để rắn nó ra còn farm thịt với cả farm da. Trong này có cá này. Hết được á. Chỗ này như là có trâu nước hay sao đây này. Hết rồi ông ơi, ông đi chặt vườn đấy chứ. Ở đây nhiều cỏ lắm nhá. Ở đây trâu nước đây này. Trâu nước đây nhá. Đây để tôi nấu lại cho ông một khác. Khổ vãi lìn. Ở đây này trâu nước đây này, ra đây mà nhặt cứt này, mẹ thiếu gì cứt đâu. Nhặt cứt của bọn này nó không, mẹ đi ăn trộm cứt tí một. Cái khu laser này nó có khác gì. Thuốc độc em để góc nhà nha. Ở đây thế tôi Thuốc độc. Thuốc độc em để góc nhà nha. Có ai có cái cành cây ông cho tôi cái. Tôi lâu ấy không đây. Mấy con trâu điên này. Đợi tí tôi đưa nào. Để tôi nấu cái món chuối. Ra góc này xem nào. Ok. Để tôi nấu cái món chuối cho ông kia, khổ ông sắp chết đói mẹ lơi rồi. Tôi mới ăn thịt rắn này ăn được. Ok. Rồi. Thịt rắn ăn ngon. Mấy con đấy thì ăn thoải mái. Ấy ạ. Chuối chiên phô mai à? Khổ. Sao ông kia toàn bị ấy thế? Mạnh có cái món chuối chiên phô mai. Thì mẹ làm hai cái Game này đéo ăn được cứt nhỉ? tủ lạnh rồi thì to vậy đấy. Game này không ăn được cứt nhỉ?
Mà cứu kiên đâu ơi. Ngon hơn thịt Ở chó đây. đối với tôi. Ăn được thịt rắn nhưng mà có thịt rắn mà ăn không ấy chứ còn Em là cái đấu lướng nó như thế nào? có thịt rắn mà ăn ấy chứ còn Rồi quá, làm đi con thôi. Tôi chỉ ăn đi con thôi. Cho mẹ- Ăn cái kia không được à? thuyền vỡ này. Rồi anh nấu thịt quái vật cho tôi ăn là được rồi, không sao. Khổ chứ mà tôi còn đang xem là cái ấy như thế nào. Đâu nhắm đâu mà quá rồi. Rồi hầm. Rồi thế nào? Ăn xem là ăn thịt quái vật xem là hồi được bao nhiêu no. Xem là so với ăn quái vật thịt quái vật thường xem là ăn được như thế nào. Không thì đớp quái vật thường cũng được. Ok để ăn thử. bình thường. Không thì nướng lên ấy. Ông ăn tạm cái gì đi, ăn Đây, nho đây, ăn đây. điểm gì đấy được rồi. Chết mẹ rồi. Đây chưa kịp đưa cho cái đồ để ăn. Trên tay còn cầm quả trứng đây mà không kịp đưa cho ăn. Khổ vãi đái rồi. Tôi thì đang Quả trứng ré đây chưa kịp đưa cho ăn thì đã chết rồi. tôi kẹt mẹ đây rồi. Nước sóng nữa thì thôi mẹ vỡ thuyền mẹ rồi. Ông chạy ra ông ấy đi, ông chạy ra ông hóa đi, tôi kéo ông về. Đây đợi tí anh em chạy ra, không ai đón về. Ồ, Tôi kẹt mẹ giữa biển rồi. Kéo đi được nữa. đâu rồi? Sao vậy? Bây giờ đi nữa là hỏng cái buồm là phải chèo tay mà chèo tay là Đi không về cầm đây, được đi về nước. đây. Mẹ khổ thân đeo chịu được. Cầm quả trứng chưa kịp đưa cho thì lăn lên chết. Lả vãi lịt. Thôi bỏ mẹ rồi. Mưa. Ông Mày ăn tạm cái đi. Cái này cái lều này làm sao ta làm được nhiều quanh nhà ta? Đây rồi, 2 quả trứng. 2 ấy. Sao ông sự hy sinh của ông thì lại Được rồi, khác một đi quả. thôi. Mẹ đáng đi thì hỏng mẹ cái buồm. Cay thế. Tôi chỉ ăn đi con thôi, tại vì tôi cần no. Chai nọ này. Thì nhưng mà cái trứng thịt đấy nó cũng no mà, nó cũng tăng đến 75 thịt cơ mà. Tôi á. 75 đói cơ mà. Đấy không? Ok con meatball đấy kia ăn đi. À thì thịt quái ăn đi. Để xem một cái thịt qua một cái này là bao nhiêu thì 37 à? 37 thì đớp mẹ thịt quái kia cho nên nó được nhiều. 4 cái thịt quái kia. Đớp mẹ thịt quái nấu cho nhanh. Thịt quái nấu được bao nhiêu? Được 18. Nướng lên thì được 18 đúng không? Vâng, Nhưng mà cái nấu lên thì được bao nhiêu? 32. 72 thì đớp nướng lên mà ăn. Thôi tôi farm nhẹ. Nấu cái kia lại mất rau hoặc là mất ấy, hoặc là mất không thì không, nếu mà mất rau thì rau ấy để nấu mẹ nó meatball ăn cho sướng. Đâu mẹ. Vậy em sống dễ rồi. Không có thằng không cần Cái thuyền hôm qua tôi làm còn không vậy thuyền nào? Chắc gì đã còn. Tình hình là đéo thấy cái con của lìn bạch tuộc đâu cả. Đang đi vẽ vòng vèo cả đây này. Nó ở trong cái chỗ san hô ấy. Ông nào có dao không? San hô á? đây có dao. Ui thì về cái này nó đòi cái nó lại đòi cái ấy. Để tôi tí tôi set up nhẹ này. Địt mẹ mưa nhiều ướt giảm tinh thần vãi đai. Để nguyên bác kia để nguyên cái cột tu lô nha, set mà đánh ngay giữa nhà là bốc tích đấy. Lấy đang định làm liều. Túng định làm liều phải không? Làm nhiều liều thì lại có nhiều thiếu nhi. Ok meatball này nhá ông nhá. Đấy. Một thịt và cộng 3 đá cũng được. Tôi bảo này, Đá ông gì? lẩu meatball nhá. À, Ông đá. cho- Nước đá cũng quý lắm. cho 3 cái trứng sữa vào với cả 1 miếng thịt quái là ông nấu được meatball. Ok. Ok.
Đấy ông nhớ cái công thức đấy là được đấy, về midmon mà ăn đi. Về midmon mà ăn đi. Cái gì 1 dừa 3 thịt quái á? Dừa. Một quái. 3 dừa 1 quái, mình tưởng nấu 3 thịt quái được thì có mà. Có 2 thịt quái nó ra thì là ra cái kia mà. Đây lại có cứu trợ rồi, anh em ơi chuẩn bị đứng ở nhà đấy còn gì nữa. Con số à? Còn lại có viện binh đến cung cấp đồ ăn. Thôi bỏ mẹ ra Sao nữa. tới à? Nó dẫn đuổi. Bèn. Thôi vào đây vậy. Ok. Nhặt đi. Ướt quá. Con nhện. Ướt Em át có con quá. nhện Tình hình là anh em lấy ra lợn làm lợn nhá, làm nhà lợn nhá. Để Em tôi có nhện không? để Sao? tôi vòng ra mấy cái kia tôi đập ra lợn về anh em làm nhà lợn ở nhà cho nó ấy. Được. Đợi qua ngày đã, đợi đánh xong bọn cá sấu đã. Ê, cá sấu. Ui đi mẹ đông vậy. Đông vậy đái. Nhện cắn cá sấu. Đi chứ. Ôi con mẹ vãi lô thôi. Đéo mẹ một mình. Đã. Mẹ một mình 4 con này. Đúng rồi. Ra đấy mà cắn với con rắn đi. Ai đột. Con cá sấu mặt lờ. Địt mẹ này còn ướt nữa chứ. Em có nhện. Em có một đống tổ nhện ok rồi. Địt mẹ. Cái lịt nào. Sao mày quá? What the fuck? Ai rồi? Ai rồi? Ai rồi? Em có một đàn nhện đây rồi. Đấy rồi anh em chạy ra cái chỗ kia đi, đâu em bảo kê chết cho khổ đi. Đi nè. Sắp toang rồi. Bảo kê đi em ơi. Chạy đây. Ok mẹ. Đánh mãi mới được 4 con. Nè. Nói cá sấu nó cắn cho đấy, nó cạp không còn không thấy mặt trời đâu. Lắc. Ôi nó cắn chết luôn ạ. Đỉnh mơ. Tí lướt mất người luôn. Ông này được cái méo giờ đọc comment của tôi. Không để ý, khổ quá thôi. Vãi đai cái bọn cá sấu ấy. Cơ bản là lag, nó không thể nào hit and run được, cứ đứng lại nó đánh nó, mình chạy đi rồi nó vẫn cắn trúng. Chẳng được tôi vẫn đọc thì thấy. Đâu rồi, bắt đầu rồi. Rồi chạy ra trên kênh. Lốt này. Nếu nhặt được à? Sao tinh thần Ở đây được à? tinh thần giảm liên tục quá trời. Tinh thần á? Tinh thần giảm là do buổi tối. Buổi chiều thôi mà. Chiều lúc nào nó giờ giảm. Rồi. Chiều thì đương nhiên là nó sẽ giảm rồi. Lại tình hình lại sắp có trứng nhá. Ôi anh em ơi, điều con điện cái đi cái. Ai ôi. Nó giật nó cắn rồi. Ê 2 con thì chịu nhá. Chết rồi, cái Đéo chơi. Mà Lên cái con nhện. Có địch mẹ đông vậy. Đuổi theo nó cắn mình. Đeo mẹ đông vậy. mấy con hồn Đông này sao chơi? chạy ngang qua mấy cái bẫy ấy bác. Ngày xưa mình sợ con chim này vãi. Con chim chân cao này. Cho anh chuột đâu để ra chơi với anh chuột rồi. Đâu. Thôi, của chúng mày tất. Trong lúc đợi sáng hồi sinh em sẽ ra em chơi với anh chuột ạ. Không chơi lúc này. Cháy rồi. Cháy hết rồi. Cắp đây. Con này đi châm cháy hết rồi. Hơ. Sáng vậy đấy. Ôi rồi nó cắn chết để đéo nào. Ai ủa? Một ta đuổi được con này à? Về nhà. Lại huy swing anh súng. Bác kia lại chết rồi à?
Bởi vì cái con sao cái tối con nhện sao nhện sát thủ nó chạy ra được nhỉ? Mình có làm gì đâu, con nhện sát thủ nó phi ra, lại cắn đáy. Đừng gần nó không ra mà. Nó lao mà tôi phải dẫm vào tổ nhện nó chứ. Đây tôi không dẫm vào mà nó đập được cái ngẹo mẹ rồi. Cái khu dưới là chỉ có Ông đứng gần thì ông đánh nó là nó cũng mấy mà. Không, tôi có đánh nó gì đâu, tôi ít máu mà tôi chạy là chính chứ tôi có đánh được đâu. nhà vô đi bác, nhà vô đi. Ui lát rồi. Xếp mà nó lát ấy. Ôi Ai giời ơi. còn 75 máu ạ, giờ chảy rồi. Em còn có 44 máu này. Ôi, sắp đói Đấy, chết ông mẹ chuột, đi mấy hôm thì nhớ quay về nhé. Nếu không chuột cái là nếu thằng nào tanker đánh quái khổ vãi cứt. Đang tích cực nhặt rút về để làm Đây, đồ đây, ấy. đồ này bác. Tôi đeo không kiếm tôi đeo đấy. Thôi đi về đã đói chết mẹ rồi. Ồ vãi lìn. Hết đồ đánh rồi. Đây này ông, cái đồ của ông cứ đứng ở trên cái ấy thế này. Ông nhện ơi, ông cứ đứng ở trên cái gì nhỉ? Cứ đứng ở trên cái vũng nước thì bảo sao ông nghĩ gì ông chả bị tụt đấy. Lộn ba lô rồi này, lộn ba lô rồi. À thôi, ra trộm trứng ăn, đeo mẹ. Lộn ba lô, ba lô bên này, ba lô này. Ngay gần đấy đây sao phải sợ nhỉ? Gì? Ê, Đéo về nữa. Tôi quyết định ở lại anh em ạ. đấy, mày giỏi mày ra đây, mày giỏi mày đứng ở dưới cái bẫy mày đớp ta đi. Đây này mày vào mà đớp đi. Tôi nhặt đấy cho Của nó nhà đỡ choáng Đây, váng. đây, cái em mang ra ngoài đó. Cái ba lô Ít vỏ kia. sò. À đây à. Khổ anh lìn. Bác đưa em cái bẫy lại đi. Em Đây đây đây. Bẫy này đéo bẫy chó được kìa. Khổ vãi cứt đấy. Mấy con chó nó cứ đến giờ là nó sang nó hiếp mình. Làm mấy cái tốt đi, làm mấy cái Cái bẫy răng để. bẫy răng ở Ok, con này ngáo à? để em Ông làm Nhện đây. Ông Nhện ông về đây tôi chờ đi. Để tôi cho ông kim tiêm mà ông. À Địt. thiếu mẹ ấy thách rồi. Ở đây đủ. Ông Nhện về đây nhanh em. Ông Nhện về đây đi. lấy kim tiêm bơm máu. Lấy kim tiêm được mà. Ai thu Rồi. hoạch cành cây này là nó lên hết rồi này. Ngon ngay gì đâu. Ô, có gái vào rồi ông ơi. Anh em mới có gái vào chơi thôi. Đó. Đấy. Gái rồi. À. Hello. Hello. Chào Gái. Ơ, mẹ cái này nấu được này. Nghe ngon. Đấy, kim tiêm đấy. Nhặt bơm vào không chết, khổ. Cái này nấu được này. Rắn. Cái bếp lửa này nấu được này. Ông nào nhà ăn nấu cho tôi một món ăn. Nó vậy đái thật. Giờ mới Ok, biết. nó cho nó cắn con tim đến Tết nó không chết được đâu. Đồ hồi máu hả? Đống dế nhện thôi, cứ xài dế nhện đi. Khoan anh làm cái kia. Tôi đuổi theo một cây rồi. Ai ủi. Thôi, tôi sắp toang rồi. Chào Ca em. của tim mà lại sắp toang. Làm Chào. À, thôi, mẹ vừa nói xong. chuột đã thành lót. Nè. Điên Con đéo nhỏ duy nhất chịu trong- được. Trong ấy nó bơ tôi anh em ơi. Đây em chỉ nói đến đây từ chiều. Sao màn hình nhòe nhòe thế? Mẹ hết sanity thì chả nhòe nhòe. Thấy cái nhạc yêu bình nhưng thật sự sắp toang. Cái nhà với tiên tri vũ trụ trần dân Nghe mẹ em có rồi. nhặt cái kiếm vàng không? Con dao vàng của tôi ông giả tôi đây để tôi còn đi chặt ấy, chặt tre. Tôi không làm nhá. Đây. Đấy. Ông có bọn nhện bảo kê rồi thì ông đưa vũ khí cho tôi bong bóng đây này. Đợi tí. Ok. Này. Tôi tìm Cầm bong này, bóng rồi. cầm. Rồi ok, chạy luôn. Đó. Bây giờ bay về nhà nó là cả một vấn đề đây này. Con ông mẹ nó đuổi xa thế. Tổ sư. Từ Rồi bay về đi theo tao con. Bây giờ bay về là một vấn đề đây này, tua nhanh qua đoạn này đi cái.
Khổ đéo chịu Ôi, được. nó chạy ra nó cắn ba ấy của nhà mình kia. À không, may quá nó chạy về rồi. Cứ tưởng nó chạy Đây ra để mẹ. tôi nhanh cho khổ. Chơi. Đấy. Rồi hô biến. Bắt luôn là tôi Đi. mách à. Này đừng có dồn về cái đoạn đấy nhá. Không mẹ. Cái thằng chó là chết dở đấy. Đấy, Tôi anh em chơi này. đâu bao giờ mẹ, tôi chết tôi roll lại đâu. Ô, ông kia có qua kia. Làm sao lấy được qua vậy? Tao ấy ông ơi. À tử giận vào đầu con ấy này nào. Đứng gần mấy cái máy chế tạo á. À thế là có quả. Ừ. Ờ. Chặt cây thử nào. Tặc. Hiểu được. Chào các bạn nha. À, rốt của tôi đâu hết rồi? Đây này. Mẹ đống hoa vứt ở đây mà đâu hết rồi? Ở trong hòm. Mẹ. Cứ yên tâm, kiểu gì cũng phải để phần ông được một mũi. Hiểu gì. Đâu rồi? Tích bao nhiêu rồi? Ở đây. Thế đéo là ông làm mang đi trồng cây rồi à? Tôi biết ngay mà. Ăn lên thôi. Lại 50 máu rồi. Thiếu mẹ nó 3 cái thôi thì ăn cứt rồi. Tôi biết ngay mà. Nhìn này à. Hoa này thì ném ra ngoài. Mày làm sao? Bù láo với tao à? Anh chuột ơi, chuẩn bị xuống đây này, dưới này có tổ nhận 3 này. Thì mẹ lấy tay không đấm nó à em. Đây này có giáo đây này. Ông chế tạo vài cái giáo đi và chiến đấu. Đâu đưa giáo đây. Đấy có phin đấy, chế ra mà làm giáo thôi chứ làm nào kia, có mặt lên kia nó ấy kìa. Ai có đồng xu không? Có ai có đồng xu không? Em gì? Đồng xu ấy tôi chế thành vàng. Tôi vừa có một cái nhưng mà ở bên kia. Ôi, cái đấy của ông thì mẹ chắc còn lâu anh em mới được dùng. À, Đây sẽ vẫn còn đây trứng. này. Thế mấy cái Đây cô còn 2 quả trứng cơ mà, ngon. Đéo sợ đâu. Một quả trứng to. cái này không xây sát ra ngoài này này mẹ. Cái hòm này này. Thế nào? Cái hòm này không xây sát ra ngoài. Xây đèn Cái chó. hòm này á? Thế tôi để gần đấy đi. À đây có cái Nên là cho ít đuốc để đi cái. Đi lấy lại Đuốc đồ này. cái. Cho 2-3 cái vào nên mới đủ. À một cái nữa. Một cái nữa, có một mỗi cái. cái đuốc này đây, cũng có mỗi cái đuốc này thì đưa cho ông. Hẳn 16%. Đây Bây giờ có mỗi cái này thôi. Đây cho này. Thế còn cái thuyền nào ngon ngon không? Tôi còn cái đuốc trong quần nhưng mà không đưa cho ông được. Đi. Thuyền của tôi ngon ông mang đi mẹ có đâu nữa. Còn kêu cái gì? Stream Rồi, YouTube không- đừng không quên được. tag, không lượng người biết đến ít lắm. Ở đây thì tôi ít khi tôi gắn tag lắm. Để mà gắn tag lại. Ông nào lấy cầm mấy cái stick của tôi hết rồi. Có Tích cái gì? que á, đưa que để tôi làm bậy. Tôi vẫn gắn tag Đây, ấy mà, đây, tôi đâu, vẫn gắn tag tôi đã cầm nhiều này, đây, game này, game tôi chơi mà. Mà gắn tag thăng thì không toàn quên. Đây, Này, gắn đây. 40 cái nhá. Này ông nhớ đây tiện thì ông nhớ bắt luôn cả mấy con cua nhá, ở gần đấy nó có mấy con cua đấy. Bắt cua bắt sao ta? Bắt cua là ông đặt ở tổ nó ấy. À từ từ anh em đưa con đấy đây. Đưa con à đây. Đây rồi, có gọi là ai ơi. Đây có con ruồi cho nó đốt cái con chim. Con ruồi đốt chim. Nào lắm đấy. Có cái thuyền nào đi được không? Quay đều, quay tròn rồi nhìn thoát ra vào lại đi. Chế tiếp cái mũ. Đáng chế giờ cái Ai đã mẹ ba con hà mã nó đứng ở đây này. Ui nó bắn này mẹ. Lại cứt. Có thịt mẹ 11. Còn sống không hay chết rồi. À đây có bà chị đây rồi. Lại cả 11.
Mà bà chị kia vào Discord ấy nói chuyện cho vui. Khổ. Mỗi đứa con gái từng. Alo, alo, alo. Alo. Chào các anh. Đi. Người gái thật không ạ? Người yêu thằng Hiếu. À thế à? Tưởng là cu có gái. Mới đầu mình nghe mình tưởng tiếng đứa trẻ con cơ. Đúng rồi, lúc đầu em cũng tưởng vậy. Mình tưởng nghe trẻ con vừa nói xong cái alo alo. Bạn đang hẹn hò với em ở dưới gần tổ nhện rồi. Cuộc tình tổ nhện à. Có bao nhiêu thằng không yêu để yêu cái thằng Yêu cái thằng có đầu dấu quay non. Ông có cái đồ sửa thuyền không? Thuyền đéo nó cũng hỏng hết thế này. Trong hòm ấy, có trong hòm ấy. Trong hòm lấy ra mà sửa. Thuyền nào cũng thấy hỏng thế này. Ê, Cả thì ông mẹ chỉ biết rồi. nhìn các ông có sửa đeo đâu. Xong rồi cứ kêu thuyền hỏng. Vậy kết đâu ra con ruồi ra. Chào bác, lâu rồi mới quay lại xem trực tiếp. Hello anh em. Su ở trong này nhiều quá ông ơi. Phải tang kiểu dài dài mới được. Dài thôi để một vài cái tác ấy là được rồi, không cần. Một vài cái tác con game này được rồi. Venom này, ở đây Venom này, con kia nó ỉa ra Venom à? Đâu, tôi cho ruồi đốt cái con đấy nó không bị thì nó thành ấy mà. À quên đến ông chuột trên đường đi về thì nhớ nhặt ít rong biển với cả ít ấy đây. Ngòi ong, đá ấy. ngòi ong đâu hết rồi? Ngòi ong đấy. Não lại trẻ rách rồi. Hết ngòi ong rồi. Có cái ấy, có cái sửa thuyền đâu mà. Tôi- Cầm rồi gì? Tôi cầm rồi. Thế là thôi, thế đi chứ còn gì nữa. Còn lấy ngòi ong để Chưa, đây là tác dụng của đi khi chơi với nhện đấy. Thành hồn ma có bơ có bắt rồi. ok, con muỗi này, what the fuck? Đâu phải hành hồn ma đâu, Sao- con sao- chị đấy. Sao con muỗi này? À, con chị à? Con chị ấy. Con chị của nó. Tao được truy kêu thì bắt à? Yo mẹ. Giờ này bao nhiêu ngày thì nó tập quay lại. Hello anh em. Tinh thần Dừa này á, dừa này nó không spoil đâu ông ơi, ông nhổ cả gốc đi, ông trồng lại bằng cái quả chứ, thì mới được chứ. Được mà. Con này. không, chừa đâu có Ồ. chồng mọc lại đâu. Nhờ. Thế nó có mọc lại đâu đâu. Không mọc lại. Có cây chừa nào chặt ngang gốc nó còn sống không không? Mẹ, ông chặt như thế rồi, ông cứ đòi nó mọc lại. Không phải, tưởng là giống như cây thông. Thanh niên để đấy, vãi cả cứt. Tưởng giống cây thông mẹ. Không mọc thật. Đã được. Nó không như Ông cây đem thông. quả để ông trồng lại đi. Ok. Đây này, có mấy quả đây tôi giúp ông chặt đỡ cùng. Sửa thuyền này. Anh ơi, này có tin vui nè. Tin vui gì? Ai có bầu, ai có bầu. What the fuck? Vậy ông kêu chặt lại đây. Vậy ông kêu ông chặt cây vãi cứt à. Mẹ nhà Tặc vãi lìn. chả làm gì đâu thì mẹ lâm tặc từ The Forest đến Đôn Step. Em thì sắp thành Chơi mắc queo cũng lâm tặc mẹ. Đi học lại à? queo gọi. Tin Gọi vui hồi thì lên lâm chắc tặc là rồi. người yêu có gì à? Có tin vui à? Thì đấy, nghe là biết rồi. Thì chắc là thế rồi. Giờ dân chúng đầu khai thác. Khoảng một tuần nữa là bắt đầu hành trình có money rồi. Thì chúc mừng. Còn nữa là em Quay lại cái đảo kia. lại đi farm nhện thôi. Nhện này thịt phải thôi vô tận. Anh em không cần phải lo về khoản thực phẩm cho tôi. Tự ấy nhỉ. Tự đập tự ăn, tự nuôi tự ăn nhỉ. Vâng, Tự nuôi nhện, tự đập tự ăn. Có ảnh hưởng này. không cần nuôi luôn, cứ dụ nó vô bẫy thôi. Có ấy đây. Ăn điên hồi nhỉ. Ê, Chuột ơi, còn bao nhiêu ngày nữa đến mùa hè? 10 ngày. 10 ngày à? Chuẩn bị tinh thần đấy. Chuẩn bị máy bắn tuyết các thứ đấy.
Có con cá kiếm này, nhưng mà đéo đi nữa cá kiếm. Thôi bỏ mẹ rồi. Chị ơi, cái này tôi bảo này, mùa hè mùa hiếc thì nó không quan thua đâu. Mùa hè ông chỉ đỡ nóng thôi, nhưng mà nó có mẹ mưa thiên thạch ông cũng không đỡ được đâu, chỉ có bỏ xứ mà đi thôi. Đi mẹ tối con kia nó này. Mẹ con cá kiếm nó đuổi mình. Rồi, đéo có tí phin nào rồi. Đây tôi phi này. Nói đâu vứt cho tôi hết để tôi. May mà có mấy cái nhà của con dolphin này. Không thì chết trong đêm nay. Mẹ giật điện nó đi mấy con sứa kia. Mẹ con cá kiếm này bố mà túm được thì bố chặt đầu mày con ạ. Để về đấy. Có meatball ở trong người đấy. Mấy con ruồi này khó chịu quá mà không dám đánh. Đánh nó đốt súng độc đấy. Mặc giáp vào không được à? Đốt gãy ngòi. Ngon, con cua nằm ngủ ở đây này. Đi Tác dụng. lag kìa. Đấy, đủ hai Đi con. lag kìa. Cua với chúng tôi. Ui mẹ. Tự nhiên lag kìa. Mẹ nó xỉa cho 3-4 cái thủng mẹ hết thuyền rồi. Mẹ dậy đi cá voi. Dậy đi mấy con dolphin kia. Ui dồi mẹ xỉa. Ăn nở thế nào thì cá heo nó bỏ rơi. Đánh. Đêm này nó ngủ. Đi mẹ lag kìa. Thôi soi xong. Thôi xong. Rồi. Đi. Xong rồi. Ôi thôi lag. Đi mẹ vãi cả cơn. Điên thế nhở, sao nó cứ lag đúng lúc thế. Mẹ. Đầu tư cho đi ăn đi học đi du học như thế à? Đéo thể tin được. Để đi du học về không làm được gì cho tổ quốc cả. Đủ nốt ngày mai anh chưa đi làm rồi. Mà chống lại đi ông này. Ok. Đi, em là người đã hỏi anh về vụ YouTube. À, ông hôm ngồi hỏi mua kênh của tôi đấy hả? Mẹ, Không, ai cho bán. kênh tâm huyết tôi không bán đâu. Cứ được giá cao thì tôi mới suy nghĩ lại. Tâm huyết của tôi. Chục Tầm biết cứ cả 5 chục tôi bán. đeo 50 Thế đeo kéo vào bán. cái chỗ này lại được cô một đấy thế nhỉ? 50 100 cây đeo dừa bán. hai. 100 triệu về xong rồi tiêu nhà ấy lại hết đeo. Đeo bán đâu. Cái cây dừa này ảo lòi không ạ? Mẹ rõ ràng Sao? có 2 quả dừa mà tôi chặt ra chỉ được 1 quả là chỉ đéo nào. À, có thể nó còn bé. Nó to thì chắc chắn là sẽ được 2. Bọn này quảng cáo với vật thật. Nó chỉ là hình ảnh thôi. Để xem nó cao hay không á. Cái cây nó bé thì nó vẫn được có một đấy thôi. Vẫn được có 1 quả thôi. Ai ơi nó đốt tôi. Đi mẹ tôi để tôi ấn nó thử xem nào. Ấy, vỡ rồi. Ủa? Tôi ấn nắp vỡ rồi. Ủa? Anh làm lo luôn con đó đi. Anh làm luôn con đó đi. Ôi rồi. Ok. Ok, chạy nhanh quá. Ừ. Chạy nhanh quá. Chết mẹ mày đấy. Nổ tung xác luôn. Mẹ nhờn đến tụng tôi à. Thế là tôi có cách giết con ruồi rồi không ạ? Ông làm gì cho nó đốt nhau à? Không, Không. ông chết đi xong rồi ông giận được người nó. Phải đái vậy sao phải gắt thế à? Con này không ấy được, con nào mọng đít cơ. Con nào mọng đít thì mới giận được. Đây, nó mới dưới đây rồi. nó mới nổ tung đít ra. À đấy, đéo cần nổ đấy mẹ, vẫn nổ này. Đây này. Dạ. Đây này. Ok. Con chuối. Ây da. Ok. Con này lag à? Thôi. Hơn 10 miếng thịt rồi về thôi. Poison cái gì đây này? Poison Ivy à, Batman à. Ra mấy dừa thì gặp ruồi. Lag quá, mạng lag quá. Đéo chơi nữa. Đi về đây. Sao để mấy con này nó mấy con rắn nó cắn con kia rồi. Nó không chết được đâu. Nhìn Chết máu được. của nó xem. Nhìn máu của nó xem. Lúc nào 440 trên 450 chết vào mắt. Cho nó cắn cả năm không chết được. Mưa có bị rơi gì hả? Rồi, đéo hồi sinh được nữa rồi.
Máu tối đa vượt quá giới hạn cho phép. Mẹ khổ tôi không. Đây để em hồi sinh nha. Không được đâu, bây giờ tôi phải đi tìm cái hòn đá kia tôi hồi sinh thì mới được. Bởi vì máu của tôi bây giờ còn có 50, bây giờ hồi sinh phát nữa là không được. Tại ông chết nhiều quá mà. Chết nhiều quá nên không tiêm ấy. Em con rồi đi. Từ từ để tôi tìm lại cái đảo hồi sinh ấy, có cái đảo hồi sinh mà. Anh có tôi nhện không hả ông nhện đây? Có, đợi tí. Tôi vứt cho tôi chế cái mũ. À đây thôi được rồi. Tôi chế cái mũ cao cẳng này. Là mũ nón cao này. Đấy, để tôi Đâu nhỉ? Thì đây. Cái đảo hồi sinh ở đâu nhỉ? Đây để em làm cái này nha. Cái đấy là vẫn mất đấy mà. Đây có cái máy xèng này, ra quay xèng xem là hên xui xem như nào. phải cầm cái ấy. Vãi không được rồi, mất máu vô duyên rồi. Làm sao thế? Tính lấy máu hồi sinh chuột nhưng mà không được. Không được mà, nó vẫn mất ấy mà, nó vẫn mất ấy mà. Truyền máu à, định truyền máu à? Không được mà. Tính hiến máu nhân đạo. Bởi vì là tôi chết nhiều quá. Ở đây bên cạnh này có đảo này nhưng mà ai ra đón tôi phát vì tôi không có thuyền. Đây, đây. ai có thuyền đâu. Ai có thuyền thì đi ra đấy cái. Đợi em tí. Xong rồi ở đấy làm thêm một cái thuyền nữa. Tính ra chơi con nhện này là chí lý chứ. Nói chung là bây giờ chuẩn bị đồ làm thêm một cái thuyền hộ tôi phát để tôi bay ra đấy xong rồi là tôi hồi sinh xong rồi chèo thuyền ra đấy để tôi lấy cái thuyền tôi đi. Ông đang làm ma đâu, ông ra tán Thúy Vân đi. Đâu, Thúy Vân đâu à? Đây, Thúy Vân đây này. Hello. Chào chị. Thúy Vân là em mà, con em nó đứng dưới cơ mà. Đây là Thúy Kiều, đây Thúy Kiều. Hỏi Kiều vô lầu xanh được lâu chưa? Hình nó lại mờ á. Thì tôi chết mà. Cho chuyện đầu tuần. Bán là anh em đốt nha. Mẹ cái con ruồi Không phải là đốt bao giờ tôi đây, bán. đây có món Mẹ. đây. Tôi bán lâu rồi. 3 năm nay làm nhớ ra đồng nào nó bán lâu rồi. Chứ tính donate nhưng mà không có tài khoản ngân hàng. Có mẹ đấy. Ôi anh hùng hoàng. Được chưa? Có đồ làm đấy. Có đồ làm thuyền để đâu? Làm tạm thuyền Mọi tre người ăn được. hết rồi. Khoai tây ấy rồi nè, khoai tây nó Làm tạm thuyền tre ăn được. Để mang lương thực đi cho anh luôn, từ từ đợi tí. Tôi đầy lương thực. nhà không có gì ngoài lá Ok. dừa. Không có đồ chống mưa. Ông vào Discord đi. Anh chuột Nhà đâu? không Anh gì chuột đâu? gọi là dừa. Anh chuột ơi. Đây, đang ở chỗ bãi dừa. Anh đi anh dập hết mấy con ruồi đi. Dập nhưng mà nó không bị làm sao nữa rồi. Đéo hiểu sao. Dập được Có một cái. giờ nó bị nữa. Bên dưới mấy cái con nào mà cắn nó độc đó là anh xử được. Con này giận mãi không được này. Con này nó bọc giáp hay sao ấy? Ê, rồi hai cái bàn tay. Thôi sao? Nhóm lửa lại. Nhà mình này. Để tôi châm cho. Lại là biển. Lại ra gỗ. Đấy. Nhà mình buôn gỗ mà cơ bản là có người nhà làm lâm tặc. Thôi để mấy con ruồi em giết rồi. Em đuổi em giết thôi. Cơ bản là có người nhà làm lâm tặc, thành ra là Bán là tôi hết việc làm mà. bán là mấy ông cờ lê là hơi buồn đấy. Mấy ông cờ lê là hết việc làm. Anh em thi nhau mở skin các thứ thì mẹ mình thì cứ bay lơ lửng thế này. Do mẹ quả đấy đéo hiểu sao nó lag vậy đấy ra nhá. Lag đúng lúc thế chứ. Sao nó vào đảo rồi ăn lag. Ủa buổi sáng đi thuyền xây như nào anh? Để em làm cái thuyền. Làm cái thuyền này, có cái đắp thuyền này. Có cái đầu tiên là phải có cái mấy cái sò đó. Có vỏ sò, vỏ xiếc đây. Không cần làm tạm thuyền tre là được. Đón tôi về là được mà. Không làm thuyền tre thì chỉ cần lấy mấy cái thanh tre thôi. Mẹ mấy cái dây thừng này này. Mấy cái dây Không cần thừng. tre luôn.
Mấy cái dây gai nhầm. Đâu đi anh ơi, đâu rồi. Thì cứ ở đâu cái đảo đấy ở bên cái hồ đang đâu để em đi theo hồ đang là được. từ đây tôi tìm lại cái chỗ hồi sinh nữa. Đéo đâu nhỉ? À đây, trên này. Để tôi lên trên này. Bật mờ lên là thấy hồn mà. Đây em chạy theo đây, có thuyền rồi. Cái là tầm này là Sang đấy hãng xây nhá, sang đấy hãng xây thuyền. Lấy một cái thuyền ở nhà đi xong rồi sang đấy hãng xây thuyền. Thì sẽ có 2 cái thuyền chứ không thì sang đấy là tôi không về được. Không làm được cái bè gỗ được, không sao. Bè gỗ, bè gì cũng được miễn là đi được. Đâu hồ đang đâu rồi? Đang đi Đâu? sang rồi. Ok. Đâu rồi cái thuyền của anh đâu? Làm gì có thuyền, hồn ma mà. Chỗ này kìa này. Đây, thôi số này. tôi phải tự chế thuyền rồi tôi đi thôi chứ ở nhà này là Bật mờ lên ra đi. Vâng, đấy. Mỗi người một hướng đi, thế mẹ cứ này thì Cứ thì lanh quanh ở nhà này nó chết dở đấy. Loanh quanh ở nhà này chỉ có mình em sống được thôi. Đúng rồi, có mỗi ông kia ông ấy. thì mẹ tôi đéo mang cho 4 cái tổ nhện về thì cũng có cứt mà sống được. Bình thường là có 2 tổ rồi. Ở đêm gì có đâu. Em gọi ra là em có 2 tổ với lại con này chuyên là để sống đây mà. Nói chung Mấy là con nhiều sướng. người nhà nó cũng sướng nhỉ. Chẳng cần gì là cũng Đói là cứ Rồi, thịt rồi. người nhà ra mà xịt thôi, mà chén thôi. Anh chuột đâu? Sắp sang đến cái đảo hồi sinh rồi. Bật mờ đây là nhìn thấy. Không phải đảo đấy đâu, đi đảo nữa. Đảo tí trên này cơ. Xa thế. Xa Em mà tích cực quá, thế thì xa không đi. cần. Tích cực qua đảo khác để tham bamboo. Bamboo thì đây. Hiếu lại farm in now, farm together đấy cơ. Như cơ rồi. Anh hỏi nhà trên Discord nghe đi anh chuột. Tranh mất máy à? Nhà luôn. Thôi bản quyền bỏ mẹ. Tổ ong này, giận phát ra xem nào. Không thấy gì. Mẹ Hiếu không nằm lâm tặc nữa à? Ly tranh máy rồi. Khổ thân. lâm tặc là bị cướp hàng. Mất mẹ máy rồi. Còn có cơm cũng 1 tiếng rồi. Cái đồ dơ này. Chạy đi mất rồi. Bao giờ mình Sao không hồi sinh được? Ủa, tại sao? Mẹ đéo được. Chết nhiều quá à? Anh xài mã anh cheat đi, anh cheat luôn đi không sao đâu. Cheat như nào? Nó không lên mạng anh coi. Ừ. C gì? Hồi sinh là cái gì nhá? HS. Code mode à? Em team mình là có nhân tố dán tem rồi. Cái gì nhở? C gì nhở? Respawn hả? Lúc anh em hồi sinh là cái gì nhở? Ui đảo này nhiều cá. Lệnh hồi sinh don't step. Ấy mấy cái cục san hô á, khai thác như thế nào vậy? Lấy cuốc mà ấy. Ôi không. Ê. Ủa cá đây cánh. Ở đây cánh, cá heo đây cánh. God mode á? God mode là chế độ bất tử. Phải không nhỉ?
bật cốt mod lên, cốt mod đi. Không phải. Em chơi nhá, tí còn chơi tôi vào. Ok. Định nhá, đi được chơi. Phải link à? Ổ tôi không. Đường nó một đứng lắm Nhuy. Đấy, dạy người yêu biết chơi game rồi. Đấy. Thôi, phải chấp nhận. On player. Các cụ có câu là các cậu có cu. Đội vợ lên đầu đợt trường sinh bất tử. Người ta bảo rồi là sướng con cu thì mù con mắt. Phải chấp nhận. Chấp nhận thương đau. Về sau là mới sướng. Tôi chết, tôi đi đâu rồi? Ủa? Ở đây, cầm đúng được rồi. Tôi bỏ mẹ rồi. Tôi chỉ lang thang ở chỗ này thôi. Có ai ra cứu tôi về với? Rồi nhưng mà bây giờ làm nào giờ? Eo, tinh thần 3 rồi. Rồi bây giờ đi Đéo được. đi nhặt ít cỏ thôi, không ở nhà chết. Chỗ này gần Có nhất đang thì... đốt tổ nhện không ta? Tình hình nó không được anh em ơi. Không hồi sinh được. Khi nào respawn lại thôi, roll back lại thôi. Tưởng ông kia ông đi đón. Không được, không hồi sinh được. Có cái đá hồi sinh nhưng mà không hồi sinh được này, đéo hiểu kiểu gì ạ. Hay lỗi à? Đéo biết là lỗi gì. Không ông respawn lại đi. Ông roll back lại vậy, thì biết Roll làm back nào. lại vậy. Roll back đây. Đây, cắn đi. Mấy ngày nhỉ? 2 ngày đó không nhỉ? 3 ngày. Cắn đi, cắn này, cắn cho cắn này. Bây giờ vừa sang 1 ngày rồi đây. Lag rồi, chắc lag rồi. Đáng nghe nếu mà ông mà hồi sinh được thì đáng nghe là nó phải tự hồi sinh luôn như đúng không? Mấy cái đá hồi sinh như này. Cái đá hồi sinh là không bị mất phần trăm máu mà. Anh có viên màu đỏ nào không? Có cái amulet, làm cái amulet màu đỏ. Làm có viên kim cương màu đỏ. Amulet thì phải làm cái ấy cơ. Amulet là phải có cái nhà phép thuật cơ. Bắt thỏ nữa, lấy đéo ra thỏ mà làm. Về rồi. Đây rồi, hồi sinh rồi. Trong này kiếm ra thỏ trời. Thế Trong này có thỏ không ra? Trong này không dùng thỏ, nó dùng cái con gì nhỉ? xem nào. Magic đây này. À con chim parrot. Con vẹt, nó cần con vẹt làm cái bẫy chim thì là được. Đây để tôi chế bẫy chim vậy. À, cái bạn nữ kia vô Discord đi cho dễ chơi. Vô Discord đi không? Đi em con gái người ta mà cậu ông. Phước Tường mẹ. Lắc rồi. Lấy cái Cái này, vào trong rừng này xong rồi ấy. Đặt cái xí cháp xuống, đặt cái bẫy chim. Oh, what the fuck. Ở đây được rồi. À ông kia đưa tôi lợn mấy cái xì tách cái que đi để tôi làm bẫy này. Đây ra cái chỗ ấy đi. Cái chỗ bụi dâu ấy. Tôi với ông lại hẹn nhau bụi dâu chuyện gì đấy? Bụi dâu thì để xem dâu ai dài hơn. Đấy nhá, tôi vứt ở bụi dâu ấy. Bụi dâu tối hôm trước ấy nha.
Ai còn ai mẹ, châm phát lại bị độc rồi. Đấy, có cái thuốc độc nhện nó để góc nhà đây. Rồi, Rồi đớp luôn rồi, đớp nhanh lắm. lấy không? Lấy không? Để tí tôi đi lấy thêm san hô các thứ về, có gì chế chế Ôi, sẵn. chết em rồi. Độc. Rồi, Độc à? tử vong. Ai dụ, Rồi, trích phát nữa. Khổ thân mẹ. Mẹ. Tôi không biết chơi cái này. chơi. Anh nhắn là cứ chơi đi anh em gắn. Sao đâu? Cứ chơi đi. Nuôi ông tay áo. Ông chơi crack à? Crack sao mà chơi được? Chơi rack mà muốn chơi cái này thì chỉ chơi LAN thôi đúng không? Crack sao chơi online được anh em? Đây là Don't Step Together mà. Mốt ship Rick thôi. Tôi bị cái gì nè? Ông xem ông kia ông bị cái gì? Bị độc. Chắc là bị dính độc rồi. Khả năng cao là dính độc rồi. Bị độc mà, tôi vừa nhìn thấy mà. Anh chuột phải đi farm san hô nhiều lên. Anh em. Thì mà đang đi lấy đồ đã, lấy lại đồ đã. Còn cái đuốc nào không cho xin cái. Thôi tự đi tìm thì chế vậy mẹ. Ô, phát hiện mấy con kia rồi, đỡ rồi đỡ. Cái đó là có cả Kida không ạ? Rẻ á? Nào? Anh em ra bắt Kida đi. Rẻ gì? Mấy con kỳ đà nó không sao đâu, cứ để đó đi. Kida để mà farm đấy. Con gì? Farm cỏ. À thế à? Ờ. Nó cắn cỏ cho mình à? Mình ra mình đuổi nó là nó giật ra cái cỏ này. Con nó là nó mọc cỏ trên người. À. Nuôi con nó hay đi nuôi cỏ á. Phải làm thuốc. Tôi có chơi tôi có chơi Don't Set Together mấy đâu, khổ. Toàn thẩm du một mình. Sắp vỡ mẹ nó thuyền rồi. Nhanh lên, bạn nữ duy nhất trong nhóm mà chết mà không được rồi đấy. Là tiệt giấm đấy. Hay tại Trong tab survival. Viện bên này. Ê. Ôi, bọn Cái này nó viên có làm om kìa, đó. nó ngủ kìa. hình như vẫn còn cái kim tiêm nữa này. Đúng rồi, vẫn còn kim tiêm. Anh chuột xài kim tiêm anh chuột. Rồi tôi cứ đi lấy lại đồ rồi nè. Kêu bạn kia vô Discord đi cho dễ nói chuyện nè. Vô Discord cho dễ nói chuyện. Anh em còn sơ múa được tí thế này sao Cái mà vãi sống. cái lìn. Don't Step này có 70k chứ nhiều đâu. Đây là nó sale thì 70k. Không sale thì 160k. 165k. 7k mua 1 tặng 1 luôn á. Để mua trên device shop thì mới được mua 1 tặng 1 thôi. Để gửi cho ông cái link. Ôi, đồng xu đâu hết rồi? Chuột cầm đi rồi à? Không, người tôi làm đéo có cái gì đâu mà. What the fuck, ông nào cầm hết đồng xu đi rồi. À, đủ. Ui lắc quá. May việc của mình đơn giản. Online từ mấy giờ? Tầm tí nữa. 10 rưỡi 11 giờ đi đấy. Con ong này. Ở nhà còn thiếu thịt quái vật không để em xem một đống thịt quái vật này. Không cần, thì quái vật bây giờ là đang là biển rồi. Có thì cứ farm để mà làm rốt. Kìa. Thừa để làm rốt. Không có thiếu đâu. Có thừa đâu. Ừ,
cứ farm. Để farm xong rồi về. Có cái gì đó. Có cái đồ để treo đâu. Dồn lại 2 ngày không biết xác phi bạt ở đâu rồi nhỉ? Không biết. Vẫn ở đấy mà. Cái gì ta? Cái giá treo thịt rồi ta. Để tôi đang xem nào. Lúc ngủ không ấn được mờ lên nhỉ, để xem mấy nhỉ. Không cài mod ấy à? À đây bạn Lư đây rồi. Chúng ta cùng bị sida giống nhau rồi. Ở đây, người là nổi bong bóng xanh như bong bóng xanh bong bóng trắng như rồi. Sida vậy cứ cứt. Tình hình này là không đi sông pha hiến máu được rồi. Đang định đi hiến máu để cứu chuột như thế này thôi không được rồi. Lo cho ông đi. À cứu ông kia chứ cứu đéo tôi. Cứu em gái kìa. Rồi thôi. Chuột đi lấy về đấy à? Chuột đi lấy đồ. Đang đi lấy lại đào đồ. san hô đấy à? Đang đi lấy đào lại san đồ. hô chưa? Chưa. Em xử lý. Đang đi lấy lại cái đồ đã. Cuốc chim này. Bù láo với tao. Mày làm bù láo với tao không? Mẹ đang đi qua bụi cây con mặt lìn nên nó đứng ở trong bụi ra nó thích cho phát. Thế là sida luôn. Khổ vai lên. Mấy con ruồi này nó xuất hiện ngẫu nhiên. Giờ hơi biết bơi ạ. Đéo biết là có lên kịp hay không hay lại vỡ mẹ thuyền ở đây thì ăn cứt. Ăn bầu đuôi. Ui ôi. Mày đi chích mấy con nhẹ đi, đừng chích tao, mà người ta cũng là nhẹ. Trời ơi sắp vỡ rồi. Nha. Nhẹ nha, dân chủ nha. Hay nhầm nhẹn chủ nha. Không nên cắn nhau. Nhện đòi chế độ dân chủ à? Nếu mày đi bằng 4 chân thì phải tôn trọng người đi, con nhẹ đi bằng 2 chân nhá. Ấy. Đéo như giết cơ. Được rồi. Rủ hát đi để tao phá tổ. Này đi thế này thì bao giờ mới đến nơi. Tình hình là sắp chết nữa rồi. May mà cái độc ở trong này nó không giật kinh như là cái độc độc ở trong cái phần chơi một mình. Nó phải chỉnh sửa đi chứ. Không thằng nào Rất cũng muốn độc. Rất muốn cứu bạn nhưng mà mình phải cứu mình trước. Thôi Ê, bạn thoát ra rồi. sao lại như thế nhỉ? Cái tại đứng mãi mà không có ai đứng đây từ chiều nên chán. Đừng với mấy bọn vào bảo đừng với mấy bọn đực dựa. Tại ho rồi bỏ hết điện thoại xuống và đi ngủ, what the fuck. Mẹ mốt thế này là đéo ổn rồi. Mốt xuôi anh em đi. Xuôi anh em nghỉ thế này. Anh em đi. Tụi ta không chích. Một ra rắn một. Ơi đợi tí. Đợi tí anh đang mẹ chữa độc. Anh đang bị độc. Anh đang bị sida chứ. Ô thôi lại gặp con đĩ này rồi. Lại gặp con cặp thuyền rồi. Sao lại chết nhỉ? Bạn này bạn ấy có cái ấy hay phết. Ai ui. Vừa xem bên phê game cốt truyện hay quá. So ma á, what the fuck. Sợ ma à? Game sợ ma. Game này cốt truyện hay lắm. Tôi thì đều có duyên với game cốt truyện. Không game Don't Step là có cốt truyện mà. Anh mà chơi theo Game Don't Step là theo sinh tồn, chẳng qua nó vẽ ra cái cốt truyện cho nó câu chuyện câu trò thôi.
Không, Don't Stay Together có chuyện đánh boss đồ mà. Thịt mẹ thôi xong lại gặp người cá sấu rồi. Ôi không biết là ông nào cầm hết da rắn đi rồi ạ. Hiển chảy thật đấy. Bữa nào để em gửi cái link lên anh coi lên nó mà coi thử cái Tôi biết rồi, xem rồi. Có xem cái cốt truyện rồi. Rắn đây ra tao ạ. của nó có cái gì thế chứ. À đây đây. Ôi đây mẹ điện giật. Phát cả xét đánh. Ôi tổ sư khỉ. Không có nói gì sai đâu nhỉ. Đấy nó không cho chuột nó bay nhảy rồi. Đây rồi, đồ của tôi đây rồi. Hô hô hô. Rồi ok, ngon rồi, ngon rồi. Dưới này nhẹ phải là biển luôn. Biển nhẹ. Chắc là Ron Weasley không biết chỗ này đâu. Cây. Chuột lấy được đồ chuột. Đấy rồi. Để về đi anh em mình đi khám phá đảo núi lửa. Ui, cháy tổ nhẹ. Nhặt ít đấy về nhá chuột nhá. Nhặt gì? Nhặt ít cỏ. Vừa nãy ở nhà còn có bạn nữ chứ em còn suy nghĩ lại chứ giờ phải đi rồi. Đây, có bá có hỏa ngoài các trường. Ê, Thiếu. ui, hai cái tổ nhện 3 cơ. Kéo đùa với con này đâu. Đi ra đây. Tôi đang sống dở chết dở ở đây này. Mẹ người đốc đéo nào ướt trượt ạ. Em 100% nước rồi. Đấy, chạy đi ấy đi. À đây tổ ong này rồi. Cháy rừng. Ra đánh mấy con ong lấy cái kim tiêm cái. Mấy con này con rồi nó spawn ngẫu nhiên khó chịu không? Nó cứ gần vũng nước nó spawn ra mà. Mùa ấy mà, mùa mưa mà. Khó chịu phết, bản Sugar này phải mua riêng à. Không, cái bản này là mốt ở của Don't Step Together chứ không phải mua riêng. Còn cái một đồng xu này. Ông đang bị đậu, ông giết luôn mấy con nó cũng được. À, ông nào về bật cho cái đốm lửa lên cái khổ vai cứt ra. Chết mẹ luôn. Tự nhiên thấy cái hồn ma được bên cạnh. Ông ra ok chỗ bếp lò đi. Ông chạy ra cái chỗ bếp lò để tôi nhìn thấy cái bếp lò để tôi đút lên cái. Đâu rồi? Đây. Đây rồi. Khổ. Ok, mở lớn này để tôi ra cái kia. Đấy, sáng hết cỡ, sáng như ban ngày này. Ok. Em hồi sinh liên tục vẫn 44 máu có vấn đề gì đâu nè. Chắc là rác thôi. Ôi, ông kia bị cái con kia nó ra nó... Ông vào đi ngủ luôn đi. Không cần. Cái thanh niên cầm 2 dừa này làm gì đây? Mang về à? Đây để tôi nấu luôn. Để được cái con mặt linh kia đây. Bố mày đang chuẩn bị đi du lịch thì mày lại chạy ra mày cắn tao. Chó đéo thể chịu được. Thôi để em đi giết hết mấy con kia đi. Để Một ong này. mệt quá. Ngon. Chỗ này. Có kim tiêm rồi. Được cứu rồi. Mấy anh cứ việc là Yeah. đi xung quanh tham đi để em ở nhà em xử lý mấy con ruồi à. Ok. Em cứ gọi Làm em luôn 3 cái. đảo luôn. Ok, ở đây nấu được canh xương à?
Tèo là tèo thế nào được mẹ, vớ vẩn. Ai da, Rồi đâu. ai da, mẹ màn hình trắng xóa rồi. Màn hình trắng xóa rồi. Cái con linh hồn kia nó giết em được có một lần, nó chán nó cứ chạy theo nhá. Con linh hồn nào? Con linh hồn nó giết em được có một lần, nó cứ chạy theo luôn. Nó phải giết một lần nữa mới đi. Mất dạy. Được rồi. Con này bị độc này, what the fuck. Chắc là bị mũi chích à? Kệ nó, chả sao đâu. Không, con chim này cơ. Độc, nó cứ tụt Ai ủa? não xuống, khó chịu thế. Nó gõ cái nữa là chết đấy. Đừng bảo là lag nhá. Đéo đùa đâu nhá. Ui. Sao nhẹ lại cắn nhau. Rồi. Thôi nha, thôi nha. Ok ngay, mượt cứt ngay. Ai đời lấy diều đi đấm nhau giờ không? Tinh thần cứ tụt liên tục. Bị độc mà. Không, em không bị đau. Thế à? Thế thì xem có bị Ai ướt ủa? không? Thôi xong. Không bị ướt nó cũng giảm. Hay Vừa quá, chưa hay bị quá. đau, ngay sang mặt lên ra chọc vào phát. Đệt quá. Cày đéo chịu được. Thế lại tạch à? Vừa chưa khỏi sida đi. Ở đây vẫn còn ít vàng này. Đang tính làm gì ta? Đẹp trai mấy nhiều đứa yêu. Để tí tôi đi kiếm ít tí nữa cho. Đâu nhỉ, cái đống đồ của mình đâu, đây rồi, cái xẻng đây rồi. Thôi mà cái mấy con ruồi cứ farm mấy con ruồi đi để lấy gì ta? Mấy con ruồi để lấy cái túi mai mốt mùa hè rất nóng. Thôi mày bị độc mà kiểu gì mình phải chết. Hiến mạng cho tao. Gần chỗ này lại nấu được. Mấy con ruồi đàn kết lắm nhá. Ấy đi. Ui dồi ôi, chúng nó bắn đại pháo sang đây. Đến thuyền nào nó cũng lởm cơ, chứ không phải là một cái thuyền lởm mà. Mấy con ruồi nó thông minh lắm nha anh chuột, trước khi nó chết nó phải cắn một cái thôi. Mạng lag này thì cứ cái một thôi. Đây rồi, thuốc đây rồi. Ok. Ở đây rồi. Sao mà cái tổ nhẹ. Mẹ đừng bảo con muỗi cái đốt nhá. Muỗi đốt tới đi cưng. Nó bị độc rồi. Ai được mẹ. Nguy hiểm. Đéo chơi. Rút kinh nghiệm lần sau chơi ship breaker là chơi một làng nhẹ không luôn. Ăn thì quét mặt luôn, sướng. Ra đây cưng. Đúng là trêu chó này. Mẹ hai con nó đuổi liền. Đùa bố à? Một con một thôi. Còn mấy ngày nữa đến mùa hè.
8 ngày. Đến mùa hè thì phải chạy thôi. Nếu mùa hè đi ra chỗ khác sống thôi. Đến mùa hè thì em cứ ở dưới tổ nhện em. Đến mùa hè ở dưới tổ nhện không ở được ấy. Nó thiên thạch mà, nó rụng nó cháy hết, chả còn gì cả. Thì cháy thì thôi. Ra chỗ tổ chim này, đại tàn sát tổ chim luôn. Cũng được, cũng được. Hoặc ra chỗ châu nước ấy. Ra chỗ nước để cho nó rơi chết bớt châu nước đi. Ôi trời mẹ, được cứu rồi. Khổ thân tôi. Mệt đéo chịu được, đánh nhau cái bọn này. Được cứu rồi nhá. Mẹ, khổ thân đéo chịu được. Rồi, ngồi nhậu cái, party cái. Màn hình đen trắng 545. Khổ đéo chịu được. Mẹ. Có 4 thít thối ở nhà, có 4 thối ở nhà nhá. Rồi, đống này của tôi giờ nó thối phát là ngon ngay. Cái con kia đâu rồi ta? Cái con ấy đâu rồi? Còn đấy là con gì không biết không? Con đi theo á. Ở đây vậy, con đi theo á? Cái con đéo nhớ con gì. À cái con bóng bóng đấy gì? Cái đi theo gì? Ủa, cái ông cầm gỗ rồi, cầm chặt gỗ rồi. Ông ấy bị tịch thu máy rồi. Vãi vậy, ai gánh tên được bây giờ? À đây còn một con dừa, ngon. Con mấy con điên này. Một quả dừa này. Thôi để ngày mai em đi chặt gỗ. Đấy vứt cái rìu vàng đấy nhá, mai cầm cái rìu vàng đi chặt gỗ cho được nhiều. À thôi. Vãi. Bố láo này. Địt mẹ. Đéo bao giờ nghịch chim nữa. Hứa danh dự. Trêu chim mà. Cái này giờ ngồi xa quá nhỉ? Hay là rollback nhỉ? Rollback thì hơi lâu. À ông nhện cho tôi xin ít tơ nhện đấy. Tơ nhện tôi bỏ hết rồi đấy. À đây, ok đây. Thôi, đi về. Lại tí lại trèo ra. Khổ thân tôi. Ui rồi ôi, đi về lũ sida bay khắp nhà. Chạy thôi. Ở nhà lắm thằng sida lắm. Nghiện hút nhiều, nó chích cho cái là sida ngay. Mẹ vừa mới từ trong nhà mò mặt ra là sida là được nghiện, mẹ được đầy cổng kìa. Khổ đéo chịu được. Đéo chạy nhanh, sida. Sida luôn luôn bên bạn. Đi. Ai mà hết máu thì lấy cái túi của mấy con ấy xài luôn cũng được. Mày làm sao? Sida đây. Mày làm sao? Chạy ngay. Điển thế mẹ. Đánh hơi liều, không có giáp mẹ. Được cứu rồi nhé. Liều là cái gì bọn chuột? Liều ăn nhiều, không liều thì ăn ít. Chuột liều á. Liều bây giờ á là lấy cái đuốc đánh con ruồi nó cháy nó chạy khắp nhà. Đấy là chơi ngu có thưởng. Đợt trước lần trước hôm qua thì thanh niên kia thì chả đánh con nhện như cái con cua chứ mẹ. Lấy đuốc vụt cua ra dụi hết đàn dừa thì gì. Đấy người ta gọi là chơi ngu có thưởng đấy. Ngu đâu mà ngu. Cái gọi là dậy đi, ngủ gì? Mấy con nhện ngủ như cute nhỉ? Mấy nhện ngủ nhìn ra dáng đọc thức đấy.
Đéo bao giờ nó mới hết cái mùa mưa này, khó chịu quá, lúc đéo nào nó cũng hết não, nhìn khổ đéo chịu được. Ở nhà thì bị ruồi, đi ra ngoài thì bị hồn đánh. Mất hết đồ. Đến cái mùa hè thì các ông sống làm sao với cái mùa Bí hè ngô này. Bí ngô nằm đèn được này. Mùa hè thì chuẩn bị sẵn đồ ăn thôi, sống qua ngày thôi. đồ ăn được chạy thôi. Túi nước này. À cái trò này nó có cái kiểu mà làm lâu đài cát ấy để tăng ấy đấy. Có. Nhưng mà không đào đâu ra ấy cả. Kia thiếu cái gì cơ? Ba lô ông nào đẹp thế? Xin luôn. Đấy của bạn gái giấu tên. Thôi đéo đi lấy đồ đó, lần sau đi lấy. Đéo. Ở nhà Ở nhà chuẩn bị đồ ăn đấy. tập trung đồ, tập trung làm đồ cái. Đây em pha về một đống dừa này. Potato sao không nấu đi? Nấu đi, tôi đang mải đi bắt sứa. Đây để em giết hết mấy con sida này cho. Mẹ mày. Có tỷ lệ nó không bị độc, cứ giết đi. Giết hết rồi đấy. Rồi. Anh chuột ở nhà nó kì để. Ôi cá sấu. Đều có giáp. Mấy anh vây cái nhà đi, để em dụ hết mấy con cá sấu xuống tổ nhẹ. Ở đây rồi. Còn cỏ không cho xin ít cỏ. Ở đây là que đây rồi. Ui, từ mấy anh ơi. Khoan hắn tới. Cho tôi 6 cái cỏ phát, còn cỏ không? Còn cỏ đây. Nhưng mà ông chạy ra chỗ tôi đi. Đây đang xin nhện. Rồi. Cho này, cho này. Ôi. Thôi. Ôi, cá sấu anh đến rồi. Em Mẹ dụ. anh. Để em dụ cá sấu. Ôi cá sấu băng. Anh chuột chạy. Chạy em lại chạy xuống tổ nhẹ. Ai cất Ai con đi- chim đi, không được cắn chết con chim mất. Đông quá. Chạy. Mẹ nước đang hỏng mẹ cái tủ lạnh rồi. Ôi. Hỏng mất cái tủ lạnh rồi. Lại phải roll back à? Nước ngập hỏng mất cái tủ lạnh rồi. Dắt ra chỗ nhện nhá. Đéo có đồ để đánh, nó khổ thế. Ui, mấy tổ nhện ba em đập hết rồi. Rồi, một cũng được mà. Cho nó đổi mục tiêu thì mình đập một con một thôi. Đánh. Ê. Con nó đánh con chim. Nó đánh con chim kìa. Đi em ơi. Thôi chết mẹ rồi. Vậy giờ. Mà cũng sắp trăng tròn rồi, không phải lo. Nó lại hồi sinh lại mà. Lắc là để mấy con nhện từ đấy nó để vòng quanh nó. Cá sấu lại còn bị sida nữa chứ. Lây bệnh. Rồi, nhện thịt tốt. Cá sấu sida, đúng rồi. Giết bọn nó đi, ơi sao tổ tư mày cắn tao thế. Đâu có làm gì mày đâu. Không, sẽ có một con cá sấu luôn tập trung người mình. Đúng rồi, mày cắn đấy. Ôi, ngon. Đây lượm thịt nhanh mấy con nhện ăn. Cái mẹ cho nó phần thưởng cho nó. Thế đi về nhà đi. Con cá sấu giờ. Đi về, đi. Về nhà. Đấy, một con cá sấu đấy, cẩn thận sida nhá. Về nghiện nó chặn đường. Lần trước thì mẹ
đấu tranh với bão đứa con của thần gió mẹ lần này thì hỏng mẹ hết bê, À, hỏng mẹ hết nồi rồi. Rồi ôi, nó còn vẫn còn cá sấu này. Cá sấu sida rồi. Rồi ngon. Ôi còn con lửa định mệnh. Ôi nước nó tràn vào mẹ, lúc đấy thấy chưa, nước tràn bờ đê mẹ, tan thương hết một miền quê. hư bếp rồi. Hỏng Mẹ hết biết rồi. rồi. Bây giờ đợi thôi chứ chả biết làm nào. Làm sao lại cho hết cái này bây giờ? Đợi thôi. Đợi thôi chứ làm nào. Đợi như thế nào? Cứ đợi thôi, hết ngày. Anh ơi, tôi chế súng anh em bắn đổ mẹ đi. Ủa đợi. Ôi, ai có tre không nhỉ? Ai có tre không nhỉ? Tre trúc gì đưa đây cho mà. Chia đây không? Sang mùa hè. Đây tre đây. Ui rồi, Sang tre mùa nhiều hè lắm. sang mùa hè là hết đấy đúng không? Hết nó cũng được đúng không? Sang mùa hè là nó bốc Này, hơi hết. cho Nhưng mà cái nó- này này, ai ăn cái này này, ai ăn thử cái này này. Đó. Cái gì cơ? Ăn luôn chứ ai còn ăn thử. Anh em ơi, anh em chế cho tôi khoảng vài cái giáo đi. Có súng đây rồi. Anh em có thể chiến đấu với những người đàn ông rồi. Vậy có mẹ ước kiêm anh em mình quá. Ôi đó. Thịt này gần hỏng thì nướng đi nhá. May quá, mình vừa mới kịp chế cái ấy á. Với vào thì anh cứ nướng lên hết để em ăn. Ở nhà chẳng có gì. Thịt với vật nhiều lắm. Cứ mưa thế này thì mẹ ngập lụt hết cả. Sida còn ngập lụt. Ai có đá Flint không cho tôi xin ít. Đều có. Đường á. À đây Flint này. Flint có 3 cái trong nhà. Ôi. Tôi nhớ là phân đi nhiều lắm mà. 4 mấy cái cơ mà. Thấy đâu ra nhiều. Lần trước tôi đi chặt về một đống. Còn cái mũ da rắn là tôi cái. Cái này ít vàng quá, khu này ít vàng nên khó chơi. Được qua hẳn cũng lửa cho tống luôn. Này, cái này để đây để sắp trăng tròn là nó lại về đấy mà. Đâu có đồ ăn rồi. Hỏng cái này thì Ông chuột ra nhặt nhá, để tôi bắn con chim cho. Bắn chim này. Băm, đấy, ra nhặt đồ đi. đó. Đây, ở đây này, có miếng thịt này. Ở đây, góc chỗ này này. Cẩn thận sida. Ai ổ gì vậy? Đây là bắn bạn tao à? Cực. Mày bắn bạn tao ở đấy, nhặt cho tôi cái kia về cái. À vãi cả mẹ bắn spear cơ à? Vãi Đây nhỉ. á. Ai à? Cô láo ở đấy, nhặt đây. Nhặt spear này cho tôi. Spear này là mình phải chế à đúng không? Đây tôi vứt cho ông khẩu súng này. Thôi xong Đây, rồi, không may ai quá bảo. đéo bị sida không ạ? Đi ra nhưng mà tôi bị cạp rồi. À đuổi đánh hộ phát. Mẹ thế đi vứt cái spear xuống cái tôi bắn nó. Thế mẹ đeo vứt spear xuống đây cái gì mà bắn. Đây. Rồi, ok. Điện giật. Vãi cả cứt. Mẹ lại còn sida nữa kìa. Sida trận đầu kìa. Đi Chết bà mày. Con này này, con này nó. Sida. Rồi bọn sida nó đến. Chạy thôi. Giết mấy con sida luôn. Ôi. Sida với chúng tôi này. Tinh thần em đang tụt như tụt quần này. Thịt mẹ đéo đập được con này. Nó bay. Cứ bắn ép ra, mình đánh 3 Rồi cái. ok xong. Người lúc đó là cũng ấy. Tôi không bắn được không ạ? À đây bắn được rồi. À, nó đuổi tôi. Đây được rồi. Lấy quả trứng ăn. Anh em phải chia sẻ sát thương. Đâu rồi, nó đứng đâu rồi. Mày láo này. Xua. Ông thấy súng phóng lao được không? Được. Ông biết dùng không?
Ông cho khẩu súng vào xong rồi lắp cái lao vào. Có độ bền cái đấy dùng được bao lần? Khi nào mà hết giáo thôi. Để xem Giáo nào. hết này súng sao thôi, mai ăn? có độ bền đấy. Quả bí kìa, sao mai ăn? Cho nằm ngủ tí mẹ. Thôi bỏ xứ mà đi thôi, đây là toang với nhau hết. Hỏng mất cái máy rồi thì sẽ làm ăn gì. Không an toàn để ngủ, đéo ngủ được. Để em ngủ đấy, em có ngủ tinh thần ra em đánh. Địt mẹ, thôi tí nữa thì bị sida vãi cứt. Này anh vô đi ngủ, vô ngủ, vô ngủ này. Địt mẹ, đéo đánh được kịp. Vậy đi. Ngủ nó hết đói là nó ra đúng không? Vâng. Đói là ra đấy. Mẹ nước ngập quá, nước tràn bờ đê rồi. Không có chỗ nào nó cao hơn à? Có góc nhà, đứng góc nhà. Chuột ơi, chắc ông phải chạy đi ra ngoài săn với con sứa về anh em ăn tạm vậy. Không, anh chỉ cần hai chỉ cần lo từ ngoài em thì em có đồ ăn của em rồi. Cơ bản là giờ tôi mất mẹ hết đồ rồi, đồ của tôi rồi bên cái đảo vàng cơ. Con đĩ này trực tôi này. Nó đứng bên ngoài sẵn đợi đây. Ai đi mẹ vãi luôn. Tinh thần có cao đến bao nhiêu nó vẫn đứng bên ngoài đợi. Đủ. Đây con kia hồi sinh rồi. Anh vô ngủ đi, anh vô ngủ đi. Ai ơi, sao con nhện cho nó bố láo thế. Lại chết rồi. Thì chịu thôi, một trong hai người là chết rồi. Ok rồi. Phải đợi đến mùa hè 6 ngày được. Con này nó về đây đây này. Phá tường ra đi anh, phá tường ra đi. Cái tường giờ nó hơi bóp. Cho tôi hỏi là cái bao cát này để làm được cái gì? Tôi tưởng là chặn được nước mà. Nhưng mà mưa to quá. Mình không để ý ấy. Đéo ăn thua rồi. Không phải mưa to quá, mà vừa nãy mấy con cá sấu vô á. À thế à? Cho nó chết ở trong này à? Không, mấy con cá sấu nước đi tới đâu là đứa tới đó mà. Ôi, thế thằng nào? Anh chuột lại đứng trong nhà để nó chạy vào. Thế biết đâu được. Thế thì lên toang liêm là phải rồi. Này bao giờ nó mới hết được. 6 ngày nữa. Đấy. Thôi kệ, cứ nghĩ về mặt tích cực, chết nhiều như vậy thì sẽ có nhiều xương cho mình xài. Ở đây thấy cả lấu canh xương được mà. Nấu canh xương được mà. Quên mẹ công thức rồi. Đâu rồi? Anh Có cái thuyền không? Ôi này. Anh làm cái búa về đập hết mấy kia mấy cái xương ra để lấy xương. Tôi lại đi đây. Đéo mẹ, đéo ở nhà đâu. Rồi đi du canh du cư thôi anh em ạ. Bỏ xứ và đi thôi. Nhà đéo làm được gì cả. Cái nhà để mà ngủ là sao ta? Cái nhà cái lều để ngủ làm như thế nào ta? Trong phần survival thôi. Ôi đẹp về lại bị sida rồi. Trời ơi khổ. Ông chuột ơi, ông nốt lại ngày đi. Không, anh rollback lại 2-3 ngày cũng được. Rollback trước khi mấy con cá sấu. Này toang quá, bảo anh em đã hẹn hò nhau là chạy ra tổ nhện, vẫn đứng ở trong đấy. Đâu hiểu đứng trong đấy làm gì. Đứng trong đây để chế cái giáp. Mẹ. Không, ra tổ nhện thì không cần cái giáp. Lo công đít mà chạy né mấy con nhện này. 3 ngày nhá. 3 ngày. Khó quá. Và đừng chết đói cùng nhau. Không. Giờ chơi vậy luôn, mấy anh ăn quái vật luôn. Có phải đái vậy? Vậy con này sao ăn được thịt quái vật? Luôn, ăn mất máu nhưng mà vô ngủ hồi máu.
nhưng mà nó giảm tinh thần. Thì lại vô ngủ à? Ăn đâu Đấy thì phải chế 3-4 cái đều vào. Anh em vào ngủ cho nó thoải mái. đúng rồi, Nhà cái ngập làm nước để em nên đây. quyết định bỏ nhà đi bụi. Không, mấy anh dọn hết xuống gần tổ nhện em tổ nhện em đưa cho ăn xong rồi lại đi ngủ. Ôi tôi xong rồi tôi đi bụi nếu không có ở nhà đâu. Rồi vậy anh cứ đi bộ đi để em ở nhà em. Anh cứ đi bụi đi. Đấy rồi, ngôi nhà thân yêu của tôi đây rồi. Đéo thì đôn lại ngày Đấy nữa đi. là- Tôi vẫn chết mẹ rồi. 1 phút trước khi thảm họa xảy ra. Đôn bách 1 ngày nữa. 2 ngày. Rồi quá. 10 giờ rồi. Hôm nay tính ôn bài mà thôi, vô luôn. Mà bài gì? Toàn Thôi thế. chơi đến 11 giờ nhá. Ừ. Cho bạn đi học bài. Không cần. Sao đâu, ta cứ chơi được. Cào đi nét. Sao bạn em ngủ được dậy? Ok, vậy thì mấy anh em ở Ủa? đó cũng đẹp. Disable mode à? Hay mode forum? Exit game à? Tự nhiên tôi bị exit game này. Sao bị acid game? Nhìn Đây, hình lại rất- nhìn hình con tớp này. Rồi anh em cứ tổ nhẹ nào để em chuẩn bị sẵn khu cho mấy anh đứng luôn. Lấy chết quay lại. Tôi bị rác hay sao đấy? Tôi phải vào lại này. Vô lại đây. May mà mình chơi con nhện chứ không thì thôi. Mẹ cá sấu nó lắm thật đấy. Cá sấu đến Càng ngày nó càng nhiều mà. không đâu đỡ được. Mỗi thằng 5 con. 5 thằng về 25 con. Càng ngày càng nhiều mà. Nhìn thấy cá sấu mà vừa đỉa ra quần. Rồi đéo có cả vũ khí cơ. Nhà không còn tí vàng nào. Lấy cái cuốc chim mà cuốc đi. Ở trên cái đảo mà đang ở đây. Lấy cuốc chim mà cuốc. Làm đéo còn cục nào mà đảo. Không còn cái cuốc chim nào. Bây giờ Đang bảo là rồi. lấy đào hết rồi. mấy anh làm anh kia anh chuẩn bị sẵn mấy cái gì ta, mấy cái lều để cái đồ treo thịt đi, treo thịt sẵn mai mốt cứ gặp con kia là vứt ra nó lượm vàng về thôi. Đây, vợ lại bị sida rồi. Sida thì ra hiến máu chết Ok, luôn. bye bye anh em. Rồi lại phải đi. Thôi về đã. Em hiểu quy luật của mấy con ruồi rồi, mấy con ruồi là con nào mà bụng có thể nó đánh ra nó rất là độc, còn con nào không bụng thể thì giết ra cả vấn đề ấy. Anh chuột về ở nhà làm gì làm nhanh xong chạy hết ra tổ nhện nha, em để lại cái tổ nhện 3 ở đấy. Ok. Đấy, tôi vẫn còn đồ ăn. Về sửa cái thuyền ngay để mà đi. Để còn gặp cái lũ này nữa. Chuẩn bị đồ ăn làm lều các kiểu. Xuống cái nhện mà không. Nhìn ông đi hài vãi đái. Giật vẫn bị sida kìa. Thì đây tôi đang tìm thuốc chữa đây, để hết sida đây. Khổ. Tôi vừa chữa xong. Anh chuột anh làm luôn cái giáo mà đánh độc đi, đánh mấy con kia vậy ấy đi. Còn đúng là bị sida rồi mà mày còn định ra tiêm trích tao à? Láo mày. Thanh niên cục xúc vậy cất. Rồi. Đấy con kia lại bỏ tìm em đó. Tìm ta. Ai ôi, rất công minh. Ui đâu ấy. Thôi, cậu kia lăn nó chết rồi. Tinh thần thấp quá.
Không ngủ. Không ngủ được. Sao cứ hồi sinh đi. Còn 44 máu, hồi sinh nó không thấp. Có cái túi muỗi này. Túi muỗi để hồi sinh. Túi muỗi để hồi máu ngon đấy. 20 máu. Cứ chết nhiều lên để có nhiều xác. Ông ơi, có cho thịt vào cái nồi bên kia nhá. Tôi sẽ lấy cái này. Ok. Phải tự đập xác chính mình. Nhớ được chôn. Làm thêm vài cái chỗ trú mưa đấy chuột, làm thế nào? Chỗ mưa là Dừa. survival à? Mấy anh em đứng chung được mà. Cần lá dừa với cả 4 que tre, 4 cái dây thừng. Dây kia, dây gai. Anh em nào hết máu thì ra ăn cái ấy nhá. Đâu 4 cái dây thừng. Cái trú mưa này cái gì? Hay là cái lều? Cái chú mưa Cái này. lèo luôn, làm cái lèo luôn, làm cái lèo xuống chỗ. Cái chú mưa này. Chuẩn bị hết để làm xuống tổ nhện luôn. Cái lều thì cần 3 dây thừng. Lèo. Đây cái chỗ trú mưa đây. Tóm lại là phải cần dây thừng. À đúng rồi, lấy cái sửa thuyền cái. Tôi phải sửa thuyền tôi đi lấy. À, mẹ, thôi lại độc rồi, ăn cứt rồi. Lại sida rồi. Rồi để em chết ra. Lũ mất Đi dạy. đứng phải hết sức cẩn thận. Xóm liều. Đây là xóm liều vậy rồi. Đi khổ đéo chịu được. Ở đây có cái viên Mercedes này, cái gì đây? Đéo phải, cái này là lấy vàng. Chỉ cần bước ra khỏi cửa thôi về với các thanh niên. Đéo tìm được con bạch tuộc đâu nhỉ? Anh sử dụng lệnh này coi. Go next, cái con bạch tuộc tên là gì thì bấm con tên con bạch tuộc. À ông mở map ra đi, ông mở map ra đi. Mở rộng map ra. Đi về. Còn mấy chỗ nữa là chưa mở được hết. Tìm được con bạch tuộc thì mình sẽ có vàng. Thì làm trứng ấy, làm tổ chim ấy, làm cái chuồng chim lấy trứng ra cho nó là được. Tìm Ông được con đó là xin phải chết cái phải chết. mở hết map ra đi. Tìm được con đó là giải Anh quyết phần thế lớn vấn đề luôn. làm nào. Ấy đưa em lại gỗ, đưa em lại gỗ. Cô á, đây. Ông đưa tôi đúng không nhỉ? Đợi hết ngày rồi tôi ra tôi cái thuyền đấy. Đấy, rồi ok. K2 à? Đợi tí anh em ạ. Đây. Làm được cái lều. Tính vô làm tạo, cái này là phải gánh tem rồi. À, cái này được này, 1 con sứa, 2 cái rong biển. Rồi Một anh cái mấy cây. anh chuẩn bị đồ ăn đi hết đi nha. Tí nữa xuống hết tổ Rồi. nhện này. Không ngủ nữa. Ngủ nữa là chết. Đây này, đồ ăn này, mỗi cái này được 60 máu đấy. Anh chuột lấy đi để em ăn cái này rồi. Đây này, cả cộng nhện này nữa này. Làm cho mỗi ông một cái mà. Không cần tí nữa xuống. Ôi thì mẹ tôi nỡ ăn rồi. Tôi mắc được có 50 máu thôi. Đi vào. Xong. Thôi làm lại đi. Hai anh làm hết mít Sao mà làm được hết rồi. Bit Square à? Tí tôi đi tìm cho. Đợi tí sáng rồi tôi đi tìm cho. Ra sửa thuyền đi tìm nữa. Kiểm tra cái khu sống chung với nhện này. Mình bật nhạc thì mình nó nghe thấy tiếng mấy con đĩ kia. Đây, ra rắn rồi. Này quá, em được bật cái ra rắn. Đây. Mấy
nghe có cần xe nhẹ không để em giữ lại. Có chứ. Xe nhẹ để cầm theo luôn á, chứ không có để ở nhà. Cầm được thì cầm. Thôi, để nhà cũng được. Đây ba lô thì để nhà. Còn nhiều slot thì cầm. Mấy cái này sắp hư hết rồi. Ai có cái buồm đâu? Buồm làm tạm bằng buồm lá dừa này. Đây về đây tôi cho cái. Về tôi vứt ở cái buồng lá dừa ở nhà ấy. Thôi đéo cần đâu. Ê, Đi luôn. đi. Nhà có gì tự đánh nhá. Lại chết rồi. Lại cả cứt. ăn nhầm cái kia nó giảm hết tinh thần xuống. Đi. Đéo chịu. Ăn cái gì mà lại giảm tinh thần. Ôi, tránh xa tao ra. Tránh xa tao ra mấy con ruồi sida. Mấy cây kia cứ trồng đi anh. Trồng cây đi. Sơ sẩy cái thôi là ruồi nó đớp, nó đốt cho. Vào giết hết mặt này. Thôi hết mùa bão là đến mùa toan. Hết mùa mưa còn là toang hơn cả mùa trước. Mấy cái mùa này mùa này nó chỉ khó chịu thôi chứ nó không toang. Mùa toang nhất là mùa hè. Mùa toang nhất là mùa hè, ngoài nóng chảy mỡ ra thì mẹ nó còn có cả thiên thạch rơi toang bay luôn. người gọi là thiên thạch, người ta gọi là mưa sao băng. À, mưa sao băng à? Ờ? Vườn sao băng à? Chính xác. Boy over flower à? Lúc đấy mới còn nhỏ con gái. Có đồ ấy này. Không lên ương. Ngon. Đi luôn. Ngon chim mẹ luôn. Mấy anh về nấu đồ ăn meatball rồi để mang theo đây này, chứ không là chúng nó chết đói là em không cứu đâu. Đây đây, có dừa chưa nhỉ? Có sự trong đó để có gì đi chụp được. Đây rồi. May có ít ông chơi, nhiều ông chơi là toang vậy cứt. Có địt. À, vừa vung rìu chặt cái cây có trái dừa xong nó biến nhỏ. Nhục đéo chịu được. Rốt đây rồi. Ô, đéo có tí xít quái đâu vậy? À đây đây này. Thịt quá thì xuống lấy mấy cái tổ nó xong. Đây đây đây. Đây. Bây giờ còn một quả trứng, một cái kia. Nó địt mẹ nữa. Bố mày còn chưa kịp làm gì mà. Lại sida rồi à? Vậy nó mổ phát chết luôn thì sida đéo nữa. Ôi. Đệt mẹ. Chán đéo chịu được. Cái chứng tỏ anh rất gắt được. À thế roll back lại thôi. Ngày đến sáng thôi. Tùy ông. Roll back đến sáng thôi. Không mất nhiều thời gian lắm. Ok. Để rút kinh nghiệm. Mẹ vừa ra đang nhặt đồ, thanh niên ra mổ bộp phát chết. Rất quyết đoán. Giáng một phát rất mạnh. Bot mùa sắp ra rồi nha. Qua đảo mới ngồi bên đấy luôn. Để cho bot con nó qua mình đánh bot xong. Cái boss mùa hè là con gì? Con Xuân. À, boss mùa xuân á? Boss mùa xuân là con gì nhỉ? Không biết. Không có chơi nhiều mod này. Ở đây cái mốt này nó chỉ có một cái con hải cẩu mà bạo thôi nhá, một con cá mập là hết rồi, còn không biết là còn con gì nữa. Không biết. Đấy là tôi chơi là có thế thôi, còn không biết là. Địt mẹ về tận nhà lại vãi cả cứt. Sợ quá, quanh nhà mẹ toàn nghiện rồi. Nắm nghiện quá.
Cái gì đó? Anh trường là sinh viên năm 2 đúng không? Năm 3. Năm 3 à? Ôi mẹ, Trường anh có cái da sắn ở đây đâu rồi? Năm nhất nó thi học kỳ 1 chưa? Thi á? Anh thi kỳ 1 chưa? Sao lại thi kỳ 1 là như nào? Thi cuối kỳ 1. Sao lúc nãy tôi đi ra là có cái da rắn cơ mà nhỉ? Anh làm gì Bây giờ có vào thi thì đâu rồi? thi cuối kỳ thì gì, chỉ có thi hết học phần thôi. Không cuối kỳ 1 à? Hết học phần kỳ 1 đấy. em chưa thi hết học phần kỳ 1 nữa nên mai mốt phải thi này. Đó. Do mẹ cay quá. Cay từ ngoài vào trong game. Ok. Đọc rồi. Đã khổ rồi. Anh rất tốt nhưng thật rất tiếc. Đi bê tô cơm ra. Húc đi rồi chuẩn bị cai. Đã khổ thân tôi không mẹ. Đéo thể tin À, được. đây. Được rồi, chạy về. Phải đối mặt với cách thế lực tinh linh mấy con rùa nó còn bu nữa. Thốn đéo chịu được. Đéo đâu hết ổn. Trời. Kìa đừng rùi. Lại chết rồi. Còn chết đi rồi. Crawling on là mấy con ấy à, mấy con hồn à. Hồi sinh liên tục. Cốt kim tiêm thì đợi đủ làm một lần đủ máu rồi sẵn sàng nhau. Cốt kim tiêm thì cứ để đấy khi nào đủ máu là hồi xong lại. Lúc này để tôi ra tôi lấy mấy con dừa. Cuộc sống đéo dễ dàng tí nào mẹ. Khổ đéo chịu được. Con điên kia nó lại ra rồi. Ôi trên đây là nhiều lắm rồi. Ở đây có 12 ấy rồi, 12 miếng dừa, à 10 miếng dừa cộng với cả 2 miếng ấy. Phải đủ sống mười mấy ngày nhá. Sống 10 mấy ngày thì hơi chưa chắc. Phải đủ sống mười mấy ngày mình còn đi cái đảo mà. Cái đó là có cái vật làm ra thôi. 10 mấy ngày thì cũng không đỡ được bởi vì nó thối mất. Anh làm có mấy quả trứng đó, anh làm đồ ăn đồ ăn ấy mình. Đây, đang làm meatball 4 cái Địt meatball này. mẹ. Nghỉ. Đã chết à? Bị con hồn nó đánh. Địt mẹ. Vãi cả tơ ro break Đi nó về đập. đây đi. Thôi đi về đây. Không có đồ bách à. Đừng rôn bách nữa, suốt ngày rôn bách. Đéo roll back thì mò về bây giờ hồi sinh được đéo đâu. Chơi các bạn cười cho về ông cứ thử mò về thế nào, được không? Em hồi sinh liên tục mà. Ông nhện kia hồi sinh liên tục từ nãy giờ có sao đâu. Nó mất hết đồ ăn này, nó thối hết. Mỗi lần cứ ra đây nhặt đồ nó khổ vãi cứt. Chấp nhận thương đau. Phát đầu đau, phát sau là mấy xương. Mẹ vừa lúc tạnh mưa luôn. Thôi thì nghỉ thôi. Nghĩ à? Nghỉ thôi, buổi 1 giờ rồi. Chuột đen đéo chịu được. Tắt mẹ cái nhạc ấy. Mẹ, nhạc vớ vẩn. Nhạc nghe tỏ vẻ bình yên. Em đã có qua được cái gì nhỉ? Được qua được cái này không đã? Được cái đội chó sói này không đã? À chó sói hả? Sắp có chó sói hả? Sắp sửa chó sói đến nữa. Đúng rồi, anh xuống đây đi anh chó sói với em luôn. Nó hỏi thăm sức khỏe đây, nó hỏi thăm nhau của Lê Bảo Bình đấy.
quên Nó mất. đến nó hứa hẹn mà nó mang theo rất nhiều thịt hiểu không? Anh làm thêm mấy cái làm thêm vài cái làm thêm một cái lều với lại một cái đồ chú mưa ấy. Hai cái đây là Chán đéo buồn đi lấy thêm đồ, đéo buồn đi lấy đồ về. rồi kệ tôi đây giết vài con nhện là đời lại đẹp. Đời tôi chỉ đẹp khi lấy lại được đống đồ thôi. Bao nhiêu đồ quý giá. Thì từ từ đợi anh em ấy kéo xuống ấy làm sau. Ra rồi, từ từ. Có đồ ăn ở đó thì mới lo đi chị. Đồ bình thường thì không sợ. Mình không xuất hiện gần đó thì không thể nào nó sẽ đánh được. Rồi, mình cũng sống chung với lũ thôi. Cá sói mà đến thì mình cứ chạy ra ổ nhện mình núp thôi. Đã có bùa bảo vệ rồi, đã có hộ thân rồi. Ra dắt tôi về cái. Ok đợi em tí. Đây ông Mạnh ở gần nhà này. Đây đợi tí. Đâu có lều rồi. Ông chạy được về kịp mà, lúc lấy ông ấy ông chạy được mà. Ông nhện ông chạy được kịp mà. Đây chạy về đây tôi cho một bát súp. Ăn mà đầy máu luôn. Ôi địt mẹ. Không về kịp à? Anh sao mà lăn ra chết vậy? Kịp, nhưng mà anh trích anh ấy mẹ. Patrick Vera mẹ. Khổ đéo chịu được. Từ từ không sao. Ấy thì lại mấy con này. Địt mẹ, đừng bảo lại trích phát nữa nhá. Chạy đi. Rồi. Cận tận kia, anh ấy lại hỏi thăm kìa. Ui, chạy nhanh thế. Đâu rồi? Đấy, Nào, rồi vào đây mà ăn đấy đi. ăn gì? Chuẩn bị nhá. Đây có súp nóng hổi vừa thổi vừa ăn này. Mẹ, máu tối đa nó khóa lại nó có ăn được đâu. À thế à? Thế thì để tí nữa mà đánh nhau bị chó cắn thì còn có cái mà đánh. Địt mẹ, 50 máu cắn phát chết. Đúng rồi, 50 máu phải có giáp chứ không cắn phát chết. Phải có giáp. Không có ông kia không có vô ấy gỗ được. Khổ quá. Đéo có Tôi cái vàng. gỗ đây này. Cái map này đéo có Để vàng. tặng cái ấy đi. Ông đi nhặt cho tôi ít cỏ đấy để còn chế giáp cho ông mặc. Rồi, nhặt cỏ nào. Nhặt cỏ đi để chế dây thừng rồi làm giáp cho ông mặc không đánh nhau. Đường là một nhân vật ăn thịt thì bây giờ đi ăn chay thế này thì không chịu được. Thôi nhẹ, tao có làm gì mày đâu. Nhặt cỏ thôi mà. Nóng rồi, bắt đầu nóng rồi, nó bắt đầu nóng rồi. Ôi, sao đây đéo bọn chó đéo đến nữa nhỉ? Ai ôi, À, địt, thôi xong rồi. Mẹ nhện nó ra rồi. Rồi đuổi bọn nhện này đi. Cút đi. Mày có đuổi ra dai vậy? Mấy con này đuổi ra đó. bọn nhện đây đuổi rất dai nhá. Có cái khu mà em đặt một đống tổ nhện đó, anh cứ để đây đứng chạy vòng vòng coi nó rớt tổ xuống lại lực tổ ấy lên chạy. Này nhá, ta không muốn giết đồng loại đâu nhá, đừng có mà bộ láo. Thật ra tôi đấm tay bây giờ này, mẹ tin không? Bố mày đấm mày luôn đấy. Bố mày đấm luôn. Ê, bừa khu đó. Vào gác dựa thế này. Ai đuổi gì vậy? Cho xin cái ré nè. Đây. Lấy cái này hồi cho nhiều này. Cái này thì cũng có. Một lần 20 máu. À, chưa thấy bọn đấy nó đến nhỉ? Chưa. Không có rồi. Cái này không có rồi. Chắc là hôm nay không có rồi. Thôi Huy nghỉ đi. Không cứ đợi một ngày, anh roll back tận 3 ngày mà. Thì xem là nốt đến mai xem như nào. Mai mà không ấy thì nghỉ. Mai em có nghỉ.
Lấy thì quái vật ăn luôn nha mấy anh. Lấy thì quái vật ăn lúc nào gần hết máu thì chui vô ngủ. Để làm Máu tôi núc đéo nào nó cũng mắc 50/50. cốt máu này. Lúc nào nó cũng mắc máu. Giờ còn đéo có cả thuyền ra kia mà lấy đồ cơ. Anh chạy vô đây ngủ này. Em làm 2 cái lều dưới chỗ cổng hiện này. Rồi ok. Cứ tối vô đó ngủ thôi. Cứ loanh quanh thôi chứ không dám làm gì. Trích hút này. Ý né ngay. Đánh luôn anh, mấy con đánh luôn, mấy con nào mà bụng nó phệ xuống mới sợ. Chuyển khẩu ra đây rồi. Chuyển ra đấy là đúng đắn đấy. Ôi mẹ cứ ở đây mà sống qua ngày cũng được. Đâu mẹ. Ăn thịt quái vật mà sống thôi. Chán thì lại vô nằm ngủ. Thì mẹ cuộc sống chỉ có ăn mới ngủ nhàm chán đấy thôi. Cứ duy trì đến hết đến mùa hè thôi mà mình. Không, mùa này nó hết mưa rồi. Cuối mùa nó hết mưa rồi. Sắp ra boss. Chuẩn bị đấm boss đây này. Đấy, nó đến rồi đấy. Đấy. Thôi. Té đi. Té luôn, đéo chơi, đéo đứng. Chui mẹ vào trong này ngủ này. Đúng rồi, anh ăn đồ ăn nhiều lên. Chui mẹ ở đây ngủ này. Có spear không? Cho tôi cái spear để tôi ngủ. Không. Tôi có đúng cái dao này đây. Cái là cách nói của nó. Địt mẹ vãi cả cứt. Đúng rồi ông. Ẩn thân chi thuật. Gì thế? Đây người ta gọi là ẩn thân chi thuật. Thì đéo ngủ được. Chỗ nguy hiểm quá đéo ngủ được. Đây người ta gọi là ẩn thân chi thuật. Đi thế là đuổi rồi. Đi thế... Ngủ được. Ra đấm nhau đi mẹ. Đưa, xong rồi. Đấy, Đúng rồi mẹ, đánh nhau đi. Đấy người ta gọi là ẩn thân chi thuật đấy. Đây này, có con cá sấu một hơi ngà này. Nó phải gọi là về IQ vô cực. Tôi bị phát nữa rồi, tôi chết rồi. Ở đây là chết rồi. Đây là chúng ta đừng xem anh em. Ra đớp cái bụi berry này mẹ. Làm pha đấy. Play à? Đeo để đỡ được. đóng cửa luôn. Ui thì phải đông đê. Hết đám này đã, em dụ tụi nó. Anh em làm gì mà vất vả thế. Thôi này. Phải làm phái vui mới được. Chết mẹ rồi. Ai rồi tôi là ăn hết đồ ăn rồi. Địt mẹ. Nhìn này. Về đi. Bật điện đi về đi. Địt mẹ. Đâu hết cả bụng đi được. Thế thôi nhỉ. Đây đi để về chỉ sợ mấy anh Sida chặn đường thôi. Gặp Sida thì ngồi mẹ xuống. Thế thôi nhỉ. Rồi đâu hết cả bụng đi được. Mẹ phá hách lao đi vào lòng người hiểu không? Đeo mẹ.
Bẩn Đấy, anh cười. em ra kia đi. Ôi giời ơi, cười đứt ruột cơ mấy ông này. Nó phải gọi là outplay vì Mẹ phải chết tính tôi thách đấu mẹ. được không? Thôi, Thôi nghỉ được không ạ? thôi nghỉ thôi. Anh em mẹ chạy nhắc lên. Đấy, các ông phải học tập của tôi. Nhưng mà lấy đéo đâu ra cái cây đấy đấy. Theo biết rồi tôi đi loanh quanh thì tôi thấy cái cây đấy. Khổ vãi. À, đảo này có mỗi cái cây nhọn nhọn này, làm đéo có cây đấy đâu. Không biết ông nào mang đến đấy mà trồng mẹ rất chí hiểu không? Ai chẳng mua được. Cả đảo mỗi Thôi, nghỉ nhá. Để em hồi sinh đó, để em hồi sinh em lấy đồ xong rồi nghỉ. cây. Cho ông kia hồi sinh à? Lúc vô Thôi, đi đi đớp xong rồi thì còn sang K2. Đói đéo chịu được. Cười Cười lộn hết cả ruột nên. đang nằm úp bụng, cười đau bụng. Đâu mẹ. Ai đời anh em đi đang đi đánh nhau lực đánh gọi nấp trong bụi ạ. Đấy người ta phải trình thách đấu thì mới làm được pha outplay như thế đấy. Chứ không phải là vớ vẩn đâu. Không phải mà có thể là outplay cái bọn đấy được chứ không? Hải ruột. Nhẹ nằm hết đồ ăn rồi. Em cứ để chết tôi ngồi im một chỗ có dám làm gì đâu. Rồi ok, bye bye anh em nhá. Rồi, xong chưa? Hồi sinh hết chưa? Cho rồi. Rồi, Rồi, tội ra tôi hồi sinh luôn. ra hồi sinh nhặt đồ luôn nha. Rồi, khỏi cần, tôi có đồ đéo là mà nhặt. Dưới đây có mà. Thôi, không cần. Lần sau nhặt được. Lần nào lần sau cũng phải ra coi kia mà có cái đồ của mình chứ ở đây làm gì có đồ mình đâu, toàn đồ vớ vẩn. Thôi, bye bye anh em nhé. Thôi, chào anh em nhá.